Mình đã tới được sân bay Hàng Châu. Mới tới sân bay Hàng Châu nhưng mà mình rất là ấn tượng với những cái biển thông báo ở đây nha. Nhìn cái màu rất là dịu luôn đó mọi người. Thiết kế rất đẹp và hiện đại luôn. Và ở đây cũng có rất là nhiều cái bảng chỉ dẫn để cho mọi người sử dụng các cái phương tiện công cộng về lại trong trung tâm của thành phố Hàng Châu ha. Mấy cái ga tàu bên này người ta làm cái hệ thống đèn nó đẹp quá luôn đó mọi người. Mê quá. Chúng ta đã vô được tới metro của Hàng Châu rồi. Mình mới phát hiện ra tàu ở Trung Quốc có một cái rất là hay mọi người. Nó đang để cái mức độ lạnh của các cái toa tàu. Ví dụ như ở toa số 1 này là low cool nè, tức là hơi hơi lạnh thôi. Còn cái toa 2, 3, 4, 5 này sẽ là high cool, sẽ rất là lạnh nè. Mình đã vừa lên được mặt đất rồi mọi người. Và ngay cái trạm tàu này luôn, một cái quảng trường siêu to khổng lồ mà nhìn rất là hiện đại luôn. Hôm nay thì mình đặt khách sạn tên là Home Inn Plus, nằm khá là gần với lại Tây Hồ Hàng Châu trên trip.com. Phòng mình đặt thì là giường đôi. Giá phòng tổng cộng mình phải trả cho 3 đêm là khoảng 2.200.000 tiền Việt Nam, đâu đó khoảng 640 nhân dân tệ. Lần này đi Trung Quốc thì toàn bộ các cái phòng mình đặt thì đều chọn hình thức là trả tiền trước, cho nên là khi đến thì mình chỉ cần check in vào và ở thôi. Trong phòng này thì có một cái khu vực rửa mặt ở bên ngoài, bên trong phòng tắm thì có toilet ngồi nè, với lại phòng tắm đứng. Nói chung chất lượng phòng và nội thất thì khá là ok, nhưng mà nó hơi nhỏ một xíu nha mọi người. Mở hai cái vali ra một cái là coi như hết chỗ luôn rồi đó. Sẵn đây thì mình sẽ quay luôn cái ổ điện ở bên Trung Quốc cho mọi người coi nha. Nó sẽ có hai loại chấu như thế này. Cái này thì giống ở Việt Nam của mình rồi ha. Còn cái loại chấu này thì khá là hiếm ở Việt Nam, hơi bị khó gặp nè. Cho nên là mọi người có những cái cốc sạc ở Việt Nam thì cứ đem theo xài thôi, rất là thoải mái ha. Tối nay thì sau khi đi lòng vòng xong tụi mình ghé vô một cái trung tâm thương mại để ăn. Và mình đã kêu cái món ở đây nè mọi người. Đó, cái này chắc là mì cà chua hay gì đó, nó dịch cái gì mà mì ba vị cũng không biết lắm. Và khi vào quán ở bên này thì mọi người sẽ phải sử dụng WeChat để scan cái mã QR code này để chọn món ha. Nó có menu, có hình ảnh luôn. Và mọi người sẽ phải trả bằng cái ví WeChat Pay luôn. Còn đây là cái món yêu thích của mình. Ở Việt Nam mà như nó để tên là khoai nưa á mọi người. Mình bị dụ á mọi người, để mình tưởng cái bịch bự này là lợi lắm, cái mua xong đổ ra 5 bịch nhỏ mọi người ơi. Tuyệt vời dữ chưa? Đó. Bây giờ thì gửi order đi rồi xong tụi mình sẽ chờ đồ ăn ra. Ồ đã ha. Đây là cái tô bún chua Quý Châu của bạn mình. Có hai loại mì để cho mọi người chọn, một là mì dẹp, hai là mì tròn. Ủa nãy kêu mì tròn mà. Hồi nãy tích vô mì tròn đó. Giờ nó ra cái này, không biết sao luôn, kệ đi. Ở đây có thịt nè, có cái này giống như cái riêu hay là cái nó là cái gì ta? Đậu hũ chiên. Rồi ở đây có thêm rau với lại có nấm mèo. Cũng như là cái cục này là cái gì? Khoai hả? Củ cải trắng hả? Đó, cái tô đó là cỡ 33 tệ mọi người ha. Bên đây sẽ là cái mì cà chua của mình tạm gọi là vậy nha. Để coi trong này là cái gì. Đâu bạn mình giúp giùm mình coi nó là cái gì vậy? Bò sắc cục, nấm tai mèo, cũng có rau rồi cà chua. Nói chung là vòng vòng nhiêu đó nguyên liệu thôi mọi người, chỉ có cái nước lèo nó khác thôi. Cái sợi mì cũng giống luôn. Và trước mắt chúng ta bây giờ đang là Tây Hồ Hàng Châu ha mọi người. Ôi, một cái hồ siêu to khổng lồ. Khu vực Tây Hồ Hàng Châu này thì gắn liền với cái truyền thuyết của Thanh Xà Bạch Xà. Chuyện kể rằng là khi Hứa Tiên còn nhỏ thì đã lỡ mua phải một viên thuốc tiên về uống và bệnh suốt 3 ngày 3 đêm. May mà nhờ có Lã Động Tâm đã mang Hứa Tiên đến với hồ Tây, dốc ngược hai chân của anh chàng này lên. Và từ đó thì cái viên thuốc nó mới được nhả ra, rơi xuống hồ Tây. Lúc này thì Bạch Xà đang tu luyện dưới hồ thì nuốt phải cái viên tiên đơn này và tăng thêm được 500 năm công lực. Và từ đó thì cái mối nhân duyên giữa Hứa Tiên và Bạch Xà hình thành. Một trong những cái nhân vật rất là nổi tiếng ở trong cái câu chuyện này là Pháp Hải Hòa Thượng. Thì lúc bấy giờ là một cái con rùa đen đang tu luyện ở hồ Tây.
Do là không có nuốt được cái viên tiên đơn này cho nên là sinh ra cái lòng ghen ghét. Sau này khi Bạch Xà đã tu luyện thành công thì có cứu được người em gái tên là Thanh Xà và gặp lại được Hứa Tiên ở Đoạn Kiều. Từ đó thì họ nên duyên vợ chồng. Nhưng mà câu chuyện tình đẹp này đâu có kết thúc như vậy được. Pháp Hải thì đã có rất là nhiều lần phá hoại cái mối quan hệ của họ. Và có một lần thì Hứa Tiên tin lời Pháp Hải về chuốt say Bạch Xà làm cho cô nàng hiện nguyên hình. Cũng vì vậy mà Hứa Tiên kinh hãi đến chết. Lúc này thì Bạch Xà đã phải mạo hiểm tính mạng của mình để đến với núi Côn Luân trộm cỏ tiên và cứu chồng. Sau khi sống lại thì Hứa Tiên bị Pháp Hải nhốt lần một vào chùa Kim Sơn. Bạch Xà đã phải dâng nước Tây Hồ để cứu chồng và mang Hứa Tiên đi trốn. Pháp Hải lại một lần nữa dùng Phật Pháp mà nhốt Bạch Xà vào tháp Lôi Phong. Tính ra là hai vợ chồng này bị nhốt 2 lần. Sau này thì Thanh Xà tu luyện thành công đã đến phá tháp và cứu tỷ tỷ của mình. Vợ chồng Hứa Tiên và Bạch Xà được đoàn tụ, còn Pháp Hải thì về Tây Hồ trốn trong bụng cua. Và cũng từ truyền thuyết này mà người ta lý giải tại sao gạch cua có màu vàng như áo cà sa của Hòa Thượng. Không gian ở đây rất là chill luôn nha mọi người. Một bên là hàng cây đại thụ, một bên là liễu rủ bên hồ. Rồi ở đây có một cái tour thuyền để cho mọi người có thể tham khảo ha. Nó sẽ có 2 dạng. Một dạng là nếu như mọi người đi cái tour vòng quanh hồ thôi á thì là 40 phút cho 50 nhân dân tệ một người. Còn nếu như mà mọi người ngừng ở cái Tam Đàm Ứng Nguyệt, tức là cái khu vực này nè, cái biểu tượng của Tây Hồ á, thì sẽ thêm 20 tệ nữa, tổng cộng là 70 nhân dân tệ cho một người ha. Ở Hàng Châu này thì còn gắn với lại một cái nhân vật lịch sử rất là nổi tiếng, đó chính là nhà thơ Tô Đông Pha. Một lát nữa chúng ta sẽ tới một cái khu vực gọi là Đê Tô, và ở đây có cái món ăn thịt kho Đông Pha á mọi người. Hết cái con đường này là sẽ đến được cái khu vực Đê Tô. Thì Đê Bạch này thì liên quan tới nhà thơ Bạch Cư Dị, còn Đê Tô thì sẽ liên quan tới nhà thơ Tô Đông Pha. Rồi đoàn mình đang gần lại một quán ăn ven đường. Nguyên một cái dàn xúc xích của cô ở đây, 10 tệ một cái mọi người ha. Có bắp nè, rồi có thêm mấy cái xiên ở đằng kia nữa. Ở trong là thịt đậm đặc luôn nha mọi người. Cái lớp ở ngoài này nè, hình như là cái lớp giòi heo á. Nó dai dai, ngon ghê. 10 tệ là 35.000. 35.000 một cây này mọi người ha. Ngon nha, rất là to luôn á. Người ta sẽ dát những cái bánh lên trên cái thành lưu ở bên dưới mọi người. Dưới nè. Đây những cái hàng quán bên này mọi người cứ scan Alipay là trả được. Hoặc là mọi người hỏi trả bằng tiền mặt cũng được nha, không nhất thiết phải là Alipay đâu. Nói một xíu về cái việc quẹt Alipay thì hôm qua tới giờ mình sử dụng Alipay của ngân hàng BIDV. Thì nếu như tỷ giá bên ngoài mọi người mua nhân dân tệ là khoảng 3.500 thì tỷ giá của ngân hàng là 3.700 nha. Thơm. Có bộ giòn nha. Giòn góp. Trong có thịt. Nguyên liệu cho mọi người nghe coi. Nguyên liệu là ở trong có thịt nè, có mè ở trên và hành. Cái vị sao thì kêu gì kỳ. Vị mình chưa ăn trúng thịt, ăn trúng cục bột à, thấy cũng ngon. Hết. Chiều nay thì tụi mình sẽ đi phố đi bộ Hợp Phì. Trời ơi quá đã luôn. Hai bên toàn là những cái ngôi nhà kiểu cổ cổ mọi người. Tụi mình sẽ quyết định ăn thử cái xiên thịt nướng này. Giá đây ha mọi người. Thịt cừu 130g là 20 tệ, thịt bò là cái ở dưới ha. Nếu như 300g thì là 35 tệ. Và ở đây thì người ta nướng bằng cái ống này nè mọi người, nhìn đẹp ghê luôn á. Nhìn rất là elegant luôn nha. Nó có một cái ống đồng làm nóng mọi người. Để vô. Thôi nhìn nó đẹp gì đâu luôn á. Xuất sắc vậy trời. Rồi của tụi mình đã xong. Rồi tụi mình rắc ớt lên nha. Ô là xia 20 nhân dân tệ, tức là khoảng 70.000. Phải thịt bò không ta? Cay nha mọi người ơi. Nó lạc, chủ yếu là cái gia vị bột. Ớt ở ngoài này nè, cay sặc. Cũng được á mọi người. Nó có một cái mùi gì đó nữa. Biết phải thịt bò không ta, sao nghe ra cái mùi thịt cừu vậy trời. Chỉ thịt bò thôi.
Có cái cửa tiệm này thú vị lắm nè mọi người. Tề Thiên Đại Thánh ở đây nha. Hoa Hỏa Sơn Thủy Liên Động hả? Vô coi thử coi cái gì trọng vậy. Wow. Trời đất ơi, quá trời quá đất. Ủa? Dễ thương quá vậy, thế giới mắc nét hả? Trời ơi, cưng cho bán mắc nét mà đầu tư dễ sợ. Gì đây? Hát cả. Dễ thương chưa? Dễ thương. Nó lặt lìa mọi người ơi, nó không thẳng đứng lên được. Dễ thương gì đâu. Bạn mình nói là hôm nay ăn gì, nếu như các bạn không biết ăn gì. Ăn này. Tiếp tục. Gì à? Nó ra vậy đó hả? Tụi mình đang vào cái quán bán hình như là bánh bao cua long mọi người ạ. Đây nè. Và mình thấy cái cách ăn rất là thú vị nha. Để lát order xong ra mình thử cho mọi người coi. Cái bánh bao và cái ống hút lạ chưa? Xia xia. Ok, đi ra đi thử thôi. Quá trời lạ luôn mọi người, bánh bao với ống hút nha. Nè mọi người coi nó, có nước nung ninh, giống như cái xỉu long bao mà phiên bản bự vậy đó. Mình đã tìm được một quán bán thịt đông pha. Đó, một trong những cái món rất nổi tiếng ở Hàng Châu. Cái cục này chỉ có 20 tệ ha mọi người, là 70.000. Rồi, xia. Vài phút sau thì thêm cái này xuất hiện mọi người. Tại vì cô không có bán cơm. Cái mình hỏi cô có bán cơm không, cô nói không, cô chỉ cái này. Xong cái mình không chịu mua, cái cô tặng mình thêm cái này. Vậy đâu mình được 5 cục này với lại cái này tổng cộng là 40 nhân dân tệ ha. Lố 100 rồi. Hồi nãy là 20, 28 là 68. Thêm cái này nữa 40 nữa là lố rồi nha mọi người. Ok, đi thử nha. Rồi đây là cái phần thịt đông pha của tụi mình ha. Thật ra là nên ăn ở những cái quán lớn ở ngoài đường đó mọi người. Nhưng mà mấy cái phần ăn gia đình đó thì nhiều quá, hai đứa mình sẽ ăn không hết được. Đây. Trời ơi, cái này là 2/3 mỡ, 1/3 thịt ha. Đó, da ở trên. Nhìn khá là giống thịt kho tàu á. Nhưng mà mình có đọc qua hình như là được kho với nước tương với lại các cái gia vị thảo mộc. Còn bên đây thì sẽ giống như là những cái sủi cảo. Nhưng mà thông thường thì sủi cảo là thịt đúng không? Còn cái này là sủi cảo có cái lớp da bột với lại là có vẻ là nếp ở bên trong. Và cô tặng kèm một cái này, một cái bánh bao. Dễ thương. Tổng cộng phần này là khoảng nhiêu tiền ta? 140 tiền Việt Nam mọi người ha. Cái thịt đông pha này trước ha. Nói thử chứ nãy thử rồi mọi người, ngon nha. Cái mùi của nó rất là nước tương và thảo mộc luôn. Đây. Mọi người hình dung là cái thịt kho tàu ở Việt Nam mình á, ở miền Nam á, nhưng mà người ta kho không có rụt quá, nó vừa chín tới thôi, cái mỡ này vẫn còn rất là sực sực nha. Lại chuyển hết cái vị nước mắm qua thành cái vị nước tương. Ngon lắm, món này ngon nha. Nhưng mà ai mà không ăn được thịt mỡ giống như bạn mình thì chắc là cũng hơi bị ngấy đó. Cái nước rất ngon luôn mọi người. Bây giờ mình sẽ thử qua tới cái miếng cơm này. Cái này hồi nãy mình nói là nếp đúng không? Mà thật ra là cơm nha. Chấm từ đây. Chấm vô. Nói một đìa nằm đìa. Đã rồi. Xuất sắc nha, hai cái món này ăn ngon ơi là ngon. Mọi người nhớ thử thịt đông pha khi tới Hàng Châu nha. Gà đất sét này cũng là một trong những cái món rất nổi tiếng ở Hàng Châu á mọi người. Ở đây người ta thay cái phiên bản lá sen thành phiên bản giấy ha. Mở ra là con gà ở trong nó như thế này. Mình thấy ở bên này người ta hay bán mấy cái loại trà ô long nhưng mà có ướp thêm mấy cái hương của trái cây á mọi người. Ví dụ như cái này là vải nè. Cái bên đây sẽ là ướp thêm đào nè. Thơm lắm luôn á mọi người. Thường là nó sẽ có một ít trà tùy, hai trà đen hoặc là ô long, rồi sẽ có thêm những cái hạt hương vị ở trong cũng như là cánh hoa. Nó pha vô thì uống nghe còn có cái vị trà thôi, nó không có ngọt. Còn cái hương đào thì thoang thoảng. Hồi nãy mình vô cái chỗ Hoa Hỏa Sơn Thủy Liên Động đó mọi người, có cho mình uống thử một cái nhưng mà nó ngọt lắm.
Bao bì nhìn cũng rất là xinh luôn, cái màu nhìn mướt con mắt. Một cái này là 79 nhân dân tệ mọi người ha. Một set 4 cái như thế này là 280 tệ. Ở đây nó có mấy cái loại giống như kẹo dẻo mọi người ạ. Nó kẹo dẻo mà kiểu của marshmallow á mọi người, rất là ngon luôn á. Cái phần này là giống như marshmallow không ha. Hồi nãy mình có quay cho mọi người ở cái quán Hoa Hỏa Sơn Thủy Liên Động rồi đó. Còn ở ngoài này thì nó có thêm các cái loại nhân ở bên trong. Nhìn ngon ha. Tụi mình đã mua 2 cái matcha nè, 2 cái cam nè, với lại 2 cái gì ta? 2 cái raspberry ở ngoài này. Tổng cộng 6 cái là hết 31 nhân dân tệ. Cái đâu đó 5 tệ. Quán dễ thương quá. Hello mọi người, mình là Bà Heo. Và đây là cái tiệm làm thịt mình. Tiệm này bán khô heo mọi người ơi. Đầy luôn. Cái khô heo này hơi giống ở bên Singapore với Mã Lai nè. Rồi bây giờ tụi mình sẽ đi xe bus để về khách sạn. Xê xê. Tụi mình đã phóng được xuống khỏi trạm xe bus và đi bộ về nhà. Bên tay trái của mình là Hồ Tây nè mọi người. Bên tay phải là hướng đi vô trong cái khu vực trung tâm thương mại. Hữu quay bên này đã có bán xe điện luôn nha mọi người, dữ lắm nha. Nhìn cũng đẹp lắm mọi người ơi. Này ha. Đã đời không chiếc xe kìa. Wow. Chào buổi sáng mọi người. Và bây giờ thì tụi mình đang đi tới một cái khu vực hồ gọi là Hồ Thanh Sơn. Ở đây còn được mệnh danh là Hồ Matcha. Trời ơi xanh lè luôn. Đây là mới ở phía bên ngoài thôi nha mọi người. Và từ trong trung tâm của thành phố Hàng Châu thì mọi người sẽ phải đi khoảng 3 cái lai tàu ra tới đây ha. Nó sẽ mất khoảng đâu đó 1 cho tới 1 tiếng rưỡi. Mình sẽ để một cái lịch trình ở trên Metroman ở đây cho mọi người tham khảo. Ôi thiên nga đen nè mọi người. Kìa bả tung tăng ở dưới này kìa. Đúng hồ matcha luôn á. Wow. Trời ơi xanh thẳm luôn. Rồi đẹp dữ. Người thấy cái màu xanh không? Xỉu chưa? Ôi ơi siêu thật dễ sợ. Hôm nay tụi mình đi là vào ngày 29 tháng 10, tức là đợt đầu mùa thu cuối mùa hè nha mọi người. Bèo còn rất nhiều luôn. Mình có nghe nói là sẽ có một khoảng thời gian mà không có bèo, cho nên mọi người có đi thì nhớ kiểm tra trước nha. Bây giờ đang là khoảng 10 giờ rưỡi nha mọi người. Hồi nãy tụi mình tới cái khu vực này là khoảng 9 giờ mấy 10 giờ là chưa có ai luôn. Xong rồi ăn 2 cây xúc xích xong đi vô một cái đông nghẹt. Cho nên bạn nào muốn đi chụp hình thì đi sớm nha. Khu vực này mở cửa từ 8 giờ sáng và đóng cửa vào lúc 5 giờ chiều. Bên đây có chèo kayak với lại có cái trái tim giữa hồ luôn nè mọi người. Giá chèo kayak hình như là 120 nhân dân tệ ha. Bây giờ thì tụi mình sẽ đi xuống phía dưới đó để chụp hình. Đây là một trong những cái khu mình thấy là đẹp nhất luôn á. Nước rất lạnh luôn nha. Và bèo nó rất là nhỏ li ti như thế này nè mọi người. Trời sờ xuống thích lắm mọi người ơi. Nó đã. Hôm nay trời mát mẻ đi vô đây thích cực mọi người ơi.
đẹp quá, nó xanh dã man luôn á. Trời đất ơi, đẹp quá ha. Wow. Hèn chi khu này ít bèo cho nên người ta không có đi nhiều ở trong đây nè mọi người. Nè, nó khác biệt hoàn toàn giữa hai bên luôn. Đó. Một khu quá trời bèo ở trong kia, một khu này nó dạt bớt bèo rồi. Đây là khu vực chèo kayak nhộn nhịp nhất luôn nè mọi người. Đó, đã chưa? Mọi người đi đến đây nhớ dành thời gian khoảng từ 2 cho tới 3 tiếng nha. Rồi cộng thêm thời gian di chuyển là đi lượt về nữa chắc 2 tiếng, là tổng cộng nửa ngày nha mọi người. Lại tới cái khúc này có một cái vườn. Những cái cây hình như nó ngập sâu hơn á, nhìn mướt con mắt ghê, đẹp quá. Mọi người nhớ chan đậm cái này lên nha, ngon dữ lúm luôn á, thực sự. Đây là chiếc xúc xích đậm bột ớt của tụi mình. Bây giờ thì mình đã có mặt ở quảng trường Busan. Hướng này sẽ là hướng đi lên đình Thành Hoàng. Ủa sao cái phố trong đó giống phố đi bộ Hợp Phì quá vậy? Rồi vậy thì có một kinh nghiệm ở đây là bạn nào muốn đi phố cổ Hợp Phì thì kết hợp đi với đình Thành Hoàng luôn nha. Đây, ngay đây, leo lên núi xong rồi xuống là đối diện luôn. Phía này là Tây Hồ Hàng Châu ha mọi người. Phía bên đây là đền Thành Hoàng đang sửa chữa, và ở xa xa tuốt ở đằng kia. Đây cái hướng này là cái quảng trường Vũ Lâm. Tinh tinh. Bạn mình vừa scan cái mã QR code ở đây mọi người để chọn món bằng WeChat và thanh toán ở trên WeChat Pay luôn. Đây là một tô kiểu giống như mì cay mọi người ạ. Nó sẽ có vài miếng huyết ở đây, lòng heo, trứng cút, đậu hũ. Cái này giống như là cải mặn, cái này là kiểu giống như là đậu nành ha, một ít rau và giá cùng với rất nhiều sa tế. Bên bạn mình thì kêu một cái tô không có sa tế nè. Nguyên liệu cũng khá là tương tự, chỉ có là không có huyết với lại trứng cút. Bên đây là 23 nhân dân tệ mọi người ha. Bên đây là 26 nhân dân tệ. Nó cũng đầy đủ topping hơn. Tụi mình vô cái quán này là do cái sợi mì của nó mọi người. Nó giống như cọng bánh canh ở Việt Nam ha. Wow, hơi bất ngờ là cái nước ngọt thanh, rất là dễ ăn luôn. Nó kiểu đậm đà mọi người, chứ không phải là lạc lạc rồi nó bị cay nha. Ngon, khá là ok. Hôm nay thì tụi mình sẽ đi lại cái phố nhộn nhịp ở kế bên khách sạn của tụi mình. Đây có food court ha mọi người. Rất là nhiều món ăn luôn nha. Cánh gà nhồi xôi, mực nướng nè, siêu nhiều đồ ăn luôn. Có đậu hũ thúi ở trong này á, nghe vô một cái là nghe mùi luôn á. Ở đây có lòng bò trộn với gia vị mọi người. Nhìn hấp dẫn ha. Wow. Đây là cái khăn lông á mọi người. Nhìn ngon quá. Rồi có cái sốt trên kia nữa kìa. Một loại sốt gì đó nhìn khá là giống sốt đậu phộng. Cái food court này được trang trí đẹp lắm mọi người ơi. Đây nè. Ở đây thì có một cái hiệu trà tên là Wulong trà. Rồi bạn mình đã order được một ly. Dễ thương quá hả? Cái này order bằng WeChat ha mọi người, scan cái mã QR code rồi tự order. Và tụi mình mua cái loại là lychee rice wine. Bây giờ uống thử nha. Wow, ngon mọi người ơi. Nó sẽ có cái vị sữa hơi lên men một chút xíu, giống như là sữa chua á. Rồi nó có thêm cái gạo ở bên trong đó. Và cuối cùng là có thêm cái thạch jelly vải. Cái thạch jelly vải nhai vui vui miệng. Nó không phải là trà sữa nha mọi người, mà nó là sữa nha. Có thêm cái gạo lên men với là thạch vải. Bạn ơi, tàu hũ thúi nè bạn ơi. Mình vừa order một phần 15 tệ. Có hai loại nè, một loại có ớt, một loại có mè. Và có thể lấy phần 15 hoặc là phần 20. Mình đã chọn phần 15 và loại có ớt. 2, 4, 6, 7 miếng mọi người ha. Rồi, 7 miếng. Wow.
Đầu tiên là sẽ tách cái bụng của cái đậu hũ ra, rồi cho sốt vô, cho riêng từng cái một. Đó. Thôi cái mùi nồng nặc rồi đó. Rồi bắt đầu cho sốt này vô. Không biết là một cái loại sốt gì, một lát ăn thử thì mình mới biết được cái vị. Gấp ra thì bé nó sẽ cho thêm các cái loại rau mùi lên trên. Wow. Hấp dẫn quá mọi người ơi. Cuối cùng cũng đã thử được món đậu hũ thúi màu đen. Ok, let's go. Ở bên trong kia sẽ có chỗ ngồi luôn. Cái food court nào bên đây cũng hoành tráng ha. Trang trí đã đời ghê. Trời ơi, mình me cái món này bữa giờ. Ăn thôi. Đây là buổi ăn tối thứ hai của tụi mình. Cái này ăn dặm nha mọi người trước khi đi ngủ. Đây là tàu hũ thúi màu đen. Đây là cua chiên tẩm gia vị. Đây là cái mi sữ lúc nãy. Bây giờ đây là cái món mà mình sẽ thử đầu tiên nè. Đậu hũ thúi. Trời ơi nó đã mọi người ơi. Nếu như mà chiên không á thì nó thúi á mọi người. Nhưng mà vô tới cái đoạn mà nó tẩm gia vị này rồi thì nghe toàn mùi gia vị thôi à. Thử nha, có vẻ cay nha. Trong đây thì vừa có tàu hũ nè, vừa có các cái loại cải ngâm. Khá là giống ở bên Đài Loan, chỉ khác về cái màu thôi. First bite. Không thúi. Không thúi mọi người ơi. Ăn vô vẫn không thúi nha. Cái lớp đậu ở ngoài nó giòn giòn. Cái nước mà hồi nãy cam cam chan vô nó chỉ là nước sốt thôi, nó không có vị gì hết. Rồi thêm cái cay, cái mùi tỏi tỏi của cái nước sốt chan cái màu cam lúc đầu á, với lại thêm mấy cái rau này vô ăn cũng khá là ok. Mình vẫn chưa tìm được cái đậu hũ thúi nào mà siêu thúi nha. Hello mọi người, hôm nay là ngày thứ tư của tụi mình ở Trung Quốc và là ngày cuối cùng của tụi mình ở Hàng Châu. Bây giờ thì mình đang có mặt tại cái trạm tàu tên là East Railway Station để tụi mình đi xe bus đến Ô Trấn. Thời gian di chuyển từ Hàng Châu đến Ô Trấn thì mất khoảng từ 1 tiếng cho tới 1 tiếng 30 phút. Được một cái là xe mình đi hôm nay là xe điện mọi người ạ, chạy rất là êm luôn. Nhân đây thì mình cũng sẽ giới thiệu sơ qua về cái khu vực Ô Trấn dành cho các bạn nào chuẩn bị đi nha. Ô Trấn thì được chia thành hai khu vực lớn là Đông Sách và Tây Sách. Mình thấy hầu hết mọi người đến Ô Trấn thì đều chọn Tây Sách để tham quan. Ở khu vực Ô Trấn Tây Sách này thì mọi người sẽ có hai lựa chọn để đặt khách sạn. Một là đặt khách sạn ở bên trong khu vực cổ trấn luôn. Theo mình biết thì ưu điểm của lựa chọn này là mọi người có thể đi ra và đi vào khu vực Tây Sách một cách thoải mái, không cần phải mua vé nhiều lần. Nhưng mà cũng có một nhược điểm là các khách sạn bên trong khu vực cổ trấn thì giá thường cao và cái đường di chuyển vào bên trong thì cũng khá là khó khăn. Cho nên là nếu mọi người có đặt khách sạn bên trong cổ trấn thì nhớ là liên hệ kỹ với họ để được hướng dẫn cách di chuyển vào bên trong cho dễ dàng nhất nha. Lựa chọn thứ hai cũng là lựa chọn của mình trong ngày hôm nay, đó là đặt khách sạn bên ngoài cổ trấn. Ưu điểm thì chắc chắn là sẽ có nhiều lựa chọn hơn và giá cả cũng hợp lý hơn. Tuy nhiên là mọi người sẽ không được phép đi ra đi vào cổ trấn nhiều lần. Một khi đã mua vé vào rồi thì mọi người hãy tham quan trọn vẹn ở trong đó rồi hẳn đi ra nha. Lần này đến Ô Trấn thì mình chỉ ở có một đêm thôi, cho nên là lựa khách sạn gần bờ sông và có thể di chuyển đến cổng vào Tây Sách rất là nhanh. Tụi mình đến khách sạn vào sáng sớm cho nên là chưa có được nhận phòng. Thành ra là tụi mình đã gửi lại hành lý ở đây để vào khu vực Ô Trấn tham quan. Sau đó buổi tối thì tụi mình mới vòng lại check in. Đây là phòng khách sạn của mình ở Ô Trấn nè mọi người. Mình đặt khách sạn này ở trên trip.com ha. Giá của một đêm thì chỉ khoảng 550.000 mà thôi, tức là khoảng 160 nhân dân tệ. Phòng ốc thì khá là rộng rãi. Có hai điều làm mình bất ngờ ở cái phòng này. Điều thứ nhất là ở trên website thì quảng cáo là hướng sông, nhưng mà khi mình mở cửa sổ ra thì nó là hướng một cái con kênh, không có view gì gọi là thơ mộng đâu nha. Điều thứ hai là không hiểu sao họ thiết kế cái toilet ở trong phòng này là một dạng toilet mở. Không gian phòng ngủ và không gian toilet cũng như phòng tắm là nó thông với nhau luôn, không có một cái vách ngăn nào luôn. Cho nên là bạn nào có đặt phòng ở khách sạn này thì nhớ lưu ý chọn cái loại phòng cho phù hợp nha. Ngay phía cổng vào của Tây Sách Ô Trấn thì sẽ có 3 cái cụm nhà như thế này để cho mọi người có thể mua vé đến những cái địa điểm khác nhau.
Đầu tiên là ở cái cụm nhà xa nhất đằng kia là Long Distance Bus. Mọi người có thể mua vé từ Tây Sách Ô Trấn về Hàng Châu, Thượng Hải hoặc là Tô Châu. Hoặc là mọi người cũng có thể đi từ Hàng Châu, Thượng Hải, Tô Châu đến Tây Sách Ô Trấn và sẽ đậu xe ở đây ha. Tiếp theo là ở trạm giữa này là những cái xe trung chuyển, mà một số đó là trung chuyển từ Tây Sách qua Đông Sách. Và cuối cùng là cái nhà xe của bus K350. Mọi người có thể đi và về từ Tây Sách Ô Trấn đến bến xe Ô Trấn từ cái trạm này ha. Còn bên đây sẽ là các khu vực check-in ha mọi người. Đầu tiên là cái tòa nhà ngay phía trước này, mọi người sẽ thấy là Visitor Center. Đây là cái khu vực mà các bạn ở khách sạn ở phía trong của Ô Trấn có thể đến check-in ha. Và cũng là lối vào luôn. Mình đã mua vé online ở trên mạng trước rồi và mọi người có thể xuống cái phần mô tả của video hoặc là phần bình luận ghim để xem cái đường link mình để ở bên dưới nha. Giá vé thì cũng tương đương với việc mua trực tiếp thôi. Nếu như đi tham quan Tây Sách thì là 150 tệ, Đông Sách thì là 110 tệ. Còn nếu như mọi người kết hợp đi cả hai thì là 190 tệ ha. Mọi người có thể mua ở những cái máy này nếu như biết tiếng Hoa. Còn nếu như không thì vào thẳng trong cái quầy bên trong này để mua nha. Đây là khu vực đầu tiên để cho chúng ta có một cái nhìn tổng thể về khu vực Ô Trấn này. Ở đây thì người ta nói là một cái kênh đào, mình tạm dịch là kênh đào lớn nha. Nói Bắc Kinh với lại Hàng Châu. Mà ở đó Ô Trấn là cái khu vực ở phía nam của cái con kênh này. Nơi trước đây vào thời Tống đã có hơn 100.000 người sinh sống và phát triển kinh tế cùng với lại cái văn minh về những cái chiếc thuyền ở cái khu vực này, tạo nên một cái vùng sông nước rất là đặc trưng của Giang Nam. Bây giờ thì mình sẽ đi vô khu vực nhuộm vải. Một trong những cái nét văn hóa cũng khá là đặc trưng của cái vùng Ô Trấn này. Wow, đẹp quá hả? Theo mình có coi ở trên mạng thì người ta sẽ có những cái bước thao tác để có thể ra được cái màu vải này. Cũng như là có những cái bước khác nhau để ra được cái hoa văn. Những cái màu rất là đẹp. Giống cái dạng mà lưu tie-dye á mọi người. Tức là cột lại những cái phần nào mà nó bị cột chặt quá thì nó sẽ không có nhuộm màu vô được. Còn những cái phần lỏng hơn thì nó sẽ có nhuộm màu. Ôi cái này họa tiết này giống con cá quá ha. Con cá con rùa. Xinh ghê. Nè bạn mình có vô muốn làm phong cách hả? Đến bắt được em không? Đẹp quá. Wow. Bay bay phấp phới rồi đó. Ê, cái họa tiết bên này đẹp quá nè. Tiết này là con bướm ha. Đây sẽ là một cái bảng tóm tắt toàn bộ các cái quy trình để ra được một tấm vải nè mọi người. Đầu tiên thì sẽ có một cái loại cỏ gọi là cỏ xanh, đem đi ngâm cho nó lên men, nó sẽ thành một cái chất nhuộm vải màu chàm. Xong cái chất nhuộm vải màu chàm đó rồi thì tiếp tục tới cái bước là sẽ vẽ hoa văn lên một cái bảng khắc gỗ, dùng dao để khắc những cái hoa văn đó. Và sẽ tới cái bước số 3 là chúng ta sẽ trộn một cái hỗn hợp, mình tạm gọi là hỗn hợp chống dính nha. Nó có đậu nành với lại một cái chất gì đó mình chưa có dịch được nè. Sau đó thì sẽ để cái bảng khắc gỗ lên trên một cái miếng vải và quét một cái lớp chống dính này lên theo cái hoa văn mà mình đã vẽ như ở trên cái hình này và đem đi phơi. Bước tiếp theo sau khi phơi là chúng ta sẽ đi nhuộm vải. Sau khi nhuộm vải xong rồi thì giặt sạch thì cái lớp chống dính đó nó sẽ trôi ra. Và lúc này thì cái lớp vải mà không có cái lớp chống dính nó sẽ nhuộm được cái màu chàm. Còn cái lớp có cái lớp chống dính thì nó sẽ là màu trắng. Bây giờ thì mình đang ở một cái ngã ba đường, không phải luôn, ngã tư đường. Bên đây là một cái cầu để đi qua sông nè, có rất là nhiều cây xanh. Rồi phía sau lưng mình là một cái cầu khác. Cái khu phố này nó kết nối với nhau bởi những cái cầu á mọi người. Cho nên là mỗi lần băng qua cầu là chắc là sẽ thấy tàu chạy ngang qua.
Trời chuẩn bị chuyển mưa rồi mọi người ơi. Mình đang đi vào thời điểm của cuối tháng 10 nha. Cho bạn nào có thể tham khảo thời tiết. Ở đây sẽ có một loại bánh mà người ta để lên cái bàn là mọi người. Nhìn khá là hay. Nó giống như bánh xếp, xong rồi người ta để bàn là lên để cho nó cháy xém cái mặt của cái vỏ bánh. Rồi tụi mình đã order ra 2 cái bánh xếp, một cái hình như là cheese, còn một cái còn lại là có măng. Đó. Mỗi cái là 6 tệ ha mọi người, 2 cái là 12 tệ. Và cái lớp bánh tráng trắng ở ngoài này nha là ăn được luôn nha mọi người. Bây giờ mình sẽ thử nha, thơm lắm. Ở ngoài sau này có một cái Family Mart ở trong cái tòa nhà cổ. Ok, thử nha. Ngon. Cái bên này của mình là cheese với lại hành. Ngon. Bên này là có măng nha mọi người. Bên này thì nó thơm mặn. Cái kia thì nó tràn ngập vị phô mai luôn, không nghe được vị hành nhiều. Ngon. 6 tệ mỗi cái là khoảng 20.000 tiền Việt Nam mọi người ha. Món tiếp theo thì tụi mình sẽ đứng chờ cái bánh nướng trong lu. Và ở đây có ghi nè mọi người, là mỗi cái mẻ là 8 phút, chỉ làm được 15 cái thôi. Cho nên mọi người ráng đợi nha. Giá là 8 tệ cho một cái. Và bên kia thì cũng có bán xúc xích nữa. Bạn mình sẽ tiếp tục ăn xúc xích. Chú đang đưa bánh vào lò nè. Đây là một cái mẻ mới. Những mẻ bánh đã ra. Ok. Xí xí. Yeah. Sau khoảng thơm 10 phút ha. Sau khoảng 10 phút. Wow. Chú bán bánh không có chạy KPI á mọi người. Chú bán rất chill nha. Nếu như mà mọi người tới mà chú chưa làm thì nhớ chờ khoảng đâu đó 10 phút. Còn nếu như có bánh rồi thì vô xếp hàng nè. Xếp hàng đông đen nè, mới ra mẻ bánh là xếp hàng quá trời rồi nè. Ở ngoài đường tự nhiên đông đen cho nên là mình phải chui vô góc khuất này mình review. Đây, một cái bánh. Nó sẽ là bánh bột nướng ở trong cái lu, có mè, rất thơm mùi mè và có thịt băm ở bên trong thì phải. Thử nha. Mới ra lò nóng hổi. Thơm. Bên trong có nhân nha mọi người. Đây. Nói chung là cũng lạc, dễ ăn. Có thời gian thì đứng chờ ha mọi người, còn không có thôi bỏ qua cũng được, không sao nha. Giòn rụm luôn. Ra cái nào bán cái đó cho nên rất ngon. Trời đã chính thức mưa rồi mọi người ơi. Tụi mình đã đi tới chắc là 2/3 của cái cổ trấn này rồi. Phía dưới này rất nhiều quán ăn luôn nha mọi người. Ở phía đầu thì chủ yếu là khung cảnh, nhưng mà ở phía dưới này nha là đồ ăn thức uống quá trời quá đất. Bây giờ là 4 giờ và tụi mình đã đi đến đoạn cuối của ô trấn Tây Sách. Và phố bắt đầu lên đèn. Đây, các cái quán ăn cũng như là hệ thống đèn chiếu sáng bên ngoài đã bắt đầu lên. Các bạn có thể ở tới giờ này thì để chụp được những bức ảnh lung linh nha. Thuyền vẫn tấp nập nha, hình như giờ này mọi người còn đi thuyền nhiều hơn hồi chiều luôn á. Giờ này mà các bạn nào còn ở trong ô trấn là nhớ đi vòng vòng chụp hình nha, qua mấy cây cầu rồi đó. Nhưng mà đừng ngồi im chỗ nha, mũi chích. Hình như là ô trấn sẽ mở cửa tới khoảng 10 giờ là sẽ đóng. Cho nên là bây giờ chắc tụi mình tranh thủ đi ngược trở ra. Tính ra thì sáng sủa nhưng không có đông vui nha mọi người. Hơi vắng nha. Đây, ở đây có cái cửa tiệm làm tóc với lại cho thuê trang phục luôn nè. Đó, quá trời đồ. Bên đây nữa nè. Nguyên một dọc này hầu hết là cho thuê trang phục đó mọi người ơi. Đây là món măng xào cay ha mọi người. Măng xào rất là giòn nha. Có rất là nhiều ớt ở đây nè. Cay the. Có thêm cái cải. Cái vị rất là dễ ăn ha mọi người. Hơi cay một xíu nha. Bạn nào không ăn cay được đừng kêu món này. Măng được sắc nhuyễn như thế này đây. Khá là ok đó. Mình nghĩ là cái món này đưa cơm nè. Rồi đây là món thứ hai của tụi mình. Sườn xào chua ngọt. Ăn vị rất là thân quen luôn mọi người. Chua chua ngọt ngọt. Cái lớp thịt heo được chiên ở ngoài là lớp bột ha. Có phủ sốt lên trên. Ngon nha. Và thố cơm ở đây.
Đó, đây là bữa cơm của tụi mình trong ngày hôm nay. Quá đã. Đây là cái phần cơm ha. Cơm bên Trung Quốc người ta nấu vẫn mềm giống như cơm ở Việt Nam nha mọi người. Ăn cũng rất là ok. Cái phần măng với lại phần sườn xào chua ngọt này ăn cái vị rất là ok luôn. Không có bị quá là nhiều dầu mỡ như đồ ăn Trung Quốc mình hay thấy ở trên mạng. Với lại cái phần này á, phần măng á là 38 nhân dân tệ. Phần sườn xào chua ngọt á là 58. Thêm phần cơm nữa, hai đứa mỗi đứa 2 tệ là 4 tệ. Rồi cái bộ chén dĩa xé ra mỗi đứa 2 tệ nữa là thêm 4 tệ nữa, là tổng cộng đâu đó là 104, 108 tệ gì đó cho toàn bộ cái bữa ăn này. Sáng nay thì tụi mình sẽ đi một cái chuyến xe bus từ Ô Trấn về Hàng Châu mà tụi mình đã mua từ ngày hôm qua. Từ khách sạn của mình thì đi bộ chút xíu thôi là qua được tới cổng của Ô Trấn để lên xe bus luôn rồi. Thời gian xe chạy dự kiến từ Ô Trấn lên tới Tô Châu là khoảng đâu đó 2 tiếng đồng hồ. Nhưng mà mình nghĩ chắc 1 tiếng rưỡi là tới rồi. Mình đã vừa nhận được phòng khách sạn. Trong đây thì có khu vực bàn và ghế. Cái tông màu xanh ngọc rất là dễ thương luôn. Tivi ở đây. Bên đây là một cái view nha mọi người. View garden giả. Giả ơi là giả luôn. Giống cái home in ở trên Hàng Châu của tụi mình. Và đây là cái giường đôi. Máy lạnh thì ngay ở trên đây ha. Cái phòng cũng khá là rộng nha mọi người. Không gian khá là ok á. Đây là cái toilet. Màu cũng màu xanh luôn. À, có cái kính thông minh hả? Wow, đẹp nha. Cái màu rất là trang nhã luôn. Máy sấy nè, khăn đầy đủ ha. Lavabo ở đây, phòng tắm đứng ở đây và toilet ở đây. Giá phòng này thì mình đặt ở trên mạng ha. Mình sẽ để đường link bên dưới phần mô tả cho mọi người coi. Mọi người có thể đặt theo. Nó rất là thuận tiện để đi khám phá những cái khu xung quanh đây của Tô Châu luôn. Mức giá là 580 cho một đêm, tức là khoảng đâu đó 170 nhân dân tệ ha. Rất là ok luôn á, phòng rộng nha. Cái phòng này cũng là của chuỗi Home In nha mọi người. Trời ơi, tụi mình chỉ có khoảng đâu đó 24 giờ ở Tô Châu thôi mà giờ vậy nè mọi người. Một buổi trưa quá là mưa ở Tô Châu. Đây là không gian bên trong của bảo tàng Tô Châu. Có những khu vực vườn nữa nhưng mà đang bị mưa quá, tụi mình không có ra vườn được. Ở trong đây các bạn mặc đồ cổ trang đi chụp hình nhiều lắm luôn mọi người ơi. Kìa ở dưới có một bạn kìa. Khuôn viên của bảo tàng lúc nãy tụi mình vừa tham quan là ở bên trong này. Còn ở phía bên này thì một lần nữa lại sửa chữa. Đi tới đâu người ta sửa chữa tới đó nè, tức quá. Ngày nào trời thời tiết đẹp mọi người nhớ ghé bảo tàng Tô Châu nha. Hôm nay mình bị xu nữa rồi. Tụi mình đã ra khỏi bảo tàng Tô Châu. Bây giờ sẽ đi thẳng về phía bên này để ghé qua thử Triết Chính Viên. Với cái thời tiết như thế này thì không biết có nên ghé qua Triết Chính Viên hay không. Quyết định là để lại Triết Chính Viên sau lưng. Tụi mình sẽ đi qua Bình Giang Lộ ở ngay đây luôn mọi người. Triết Chính Viên là một trong 4 cái khu vườn nổi tiếng nhất của Trung Hoa. Bên cạnh đó thì còn có Di Hòa Viên ở Bắc Kinh nữa. Hôm nay thời tiết xấu quá cho nên là tụi mình quyết định là không vô Triết Chính Viên này, để dành cho Di Hòa Viên. Rất là thơ luôn á mọi người. Ước gì đừng có mưa. Mưa quá nó hết thơ nha. Bình Giang Lộ ngày mưa quá là buồn luôn. Buồn hiu luôn á mọi người. Buồn hiểu buồn hiu luôn. Bữa cơm của tụi mình đã ra đầy đủ. Có một hố cơm cho 2 người, mỗi người 3 tệ. Một bình trà miễn phí. Một phần sen có nước sốt ngọt. Ở bên trong hình như có nhồi nếp.
Còn bên đây là một dĩa thịt ngỗng lạnh nha mọi người, không phải nóng nha. Đây là toàn bộ bữa cơm của tụi mình. Nó ngọt ngọt, thanh thanh. Cái củ sen thì nó xốp xốp. Cái vị nếp mình ăn lại một lần nữa thì thấy giống như ăn bánh tét chuối á mọi người. Cái dĩa ngỗng này chắc được nửa con á. Nó sẽ bao gồm cái phần đùi với lại một ít cái phần ức. Nè, rất là dày thịt luôn. Họ luộc nhưng mà có nêm nha mọi người, ngon lắm. Xin giới thiệu với mọi người, bên kia là tòa nhà Đông Phương Chi Môn. Bây giờ giống như là cái quần mà mất tiêu cái đáy, còn có hai cái ống ở bển kia. May quá, may. Và ở đây có một cái khung ảnh nè, người ta hay check in ở đây lắm luôn. Mà người ta check in đẹp lắm mà ta. Tức quá trời. Bạn mình bữa nay bị mình hành đó mọi người. Quá trời xô rồi. Fail ơi là fail luôn thiệt đó. Tô Châu ơi là Tô Châu, fail quá trời fail. Đây là quảng trường trước mặt của cái tòa nhà. Đứng bên đây cũng còn bị sương mù nữa, nói chi là qua bên kia bờ hồ Kim Kê giống tụi mình lúc nãy. Ôi đông quá ha. Wow. Ôi trời đất ơi. Wow. Đây, Thất Lý Sơn Đường. Đây là cái chỗ để xuống tàu nha mọi người. Bên kia là một cái con phố lồng đèn đỏ treo cao. Mình để ý rồi, ở bên đây cái gì hễ mà lung linh lấp lánh là food court nha. Trang trí đẹp quá hả? Wow. Đây là cái quán lẩu ha mọi người. Mức giá là 198 tệ cho một cái set ăn rất là nhiều món luôn nha. Ở đây là có giống như là lạp xưởng nè, tàu hũ, cái này cá viên, cái này mì, cái này là lòng heo, cái này là huyết, cái này là bò chắc là ướp nè, cái này là hình như rau tiếng vua thì phải, cá, một cái loại viên khác, tàu hũ ki, rau tiếng vua nữa hay sao đó, rồi mấy miếng thịt gà ngâm với lại trứng. Cái này giống như là trứng chiên xong rồi có cái nhân ở bên trong. Bên đây là cá chiên, thanh cua, bánh bao và thăn lông bò. Dọc cái khu này thì còn có bán cua nữa nha mọi người. Đây hình như là cái món cua lông nổi tiếng ở cái vùng Giang Nam này. Đó, một con 20, có con 35 nữa nha. Bên đây thì có cua ngâm nữa nè. Bán cua hấp nhiều lắm mọi người. Đây nè. Có con 30, có con 25 ha. Bên đây là có bắp hấp nè. Bên đây cũng có nữa nè. Rất là nhiều các loại cua. Tôm cua. Ở đây bán 15 tệ một con thôi. Tùy cái size á mọi người. Cái đường này nhìn cổ xưa quá ha. Treo mấy cái cờ đâu nè. Giống như cái chợ mọi người ơi. Trái cây nè. Bánh nè. Ôi có nhiều quả lạ quá. Quả này lạ quá nè. Đây là cái con cua lông lúc chưa có luộc nè mọi người. Con này 26 tệ ha. Con này 38 tệ. Kìa tụi nó nguyên một hồ ở bên trong đó luôn. Chào buổi sáng mọi người. Hôm nay là ngày thứ 5 của tụi mình ở Trung Quốc. Và bây giờ thì tụi mình sẽ chuẩn bị đi từ Tô Châu lên Thượng Hải. Vé tàu lần này thì tụi mình đã mua ở trên mạng ha. Cụ thể là mình mua trên trip.com và thanh toán khi còn đang ở Việt Nam luôn. Chuyến tàu của mình ngày hôm nay thì sẽ khởi hành vào lúc 1 giờ 14 và chạy khoảng 25 phút. Bây giờ thì mình sẽ đi thử một vòng tàu xem như thế nào ha. Đây là khu vực toilet nè mọi người. Khi vào toilet thì mọi người nhớ giữ cái nút thì nó sẽ đóng lại ha. Rồi, khóa lại. Ở khu vực này thì có toilet bồn ngồi luôn. Khá là rộng rãi luôn mọi người. Bồn rửa tay ở đây. Khu vực toilet khá là rộng luôn nha. Bây giờ mình xong rồi, mình sẽ bấm open để nó mở ra. Tàu chạy rất là êm luôn nha mọi người. Nước trong đây không thèm, sống xanh luôn ở trời. Êm ru luôn. Quá đã.
tàu đang chạy với tốc độ là 114 km/h. Tụi mình đã lên được Ti Ti. Trời ơi, ở ngoài mưa gió bão bùng luôn mọi người ơi. Rồi, thẳng tiến về khách sạn. Quá là mưa. Cái trạm tàu của tụi mình là ở bên kia. Mình đã check in vào được khách sạn ở Thượng Hải mọi người ơi. Vẫn là một khách sạn thuộc chuỗi Home Inn ha. Sau 3 thành phố Hàng Châu, Tô Châu và Thượng Hải thì mình thấy khách sạn ở chuỗi Home Inn này rất là ok cho mọi người có thể đặt khi đi du lịch Trung Quốc nha. Phòng này thì mình đặt có mức giá là khoảng 850.000 cho một đêm. 3 đêm tổng cộng khoảng 2,7 triệu, tức là khoảng đâu đó 250 nhân dân tệ cho một đêm đó mọi người hen. Ở trong phòng thì có cái khu vực bàn làm việc nè. Mọi người có thấy cái đèn này quen không? Giống ở dưới khách sạn Home Inn của Tô Châu ha. Khá là rộng rãi luôn đó mọi người. Mình có để một cái vali ở bên này và một cái vali ở bên kia, vẫn rất là rộng nha. Phòng này mình đặt là phòng giường đôi nè. Mình nhớ là mình đặt không có cửa sổ nhưng mà rốt cuộc là vẫn có cửa sổ. Toilet thì cũng giống với lại toilet ở dưới Tô Châu luôn. Cái phong cách với lại cái tông màu y chang. Khách sạn này thì nó nằm đối diện với lại cái ga Thượng Hải mà lúc nãy mình vừa đi từ Tô Châu lên. Nhưng mà hai đứa là ở hai phía của bờ sông. Từ đây thì mình có thể đi bus nè hoặc là tàu điện ngầm đến những cái địa điểm tham quan. Nếu như mọi người chọn khách sạn ở gần trung tâm hơn nữa thì giá nó sẽ khá là cao nha. Đặc biệt là ở cái khu vực phố đi bộ Nam Kinh đó, rất là mắc luôn. Cho nên là mình lui ra cái phía rìa rìa một chút để mình đặt thì mình thấy giá ok và cái phòng nó cũng rộng hơn được một xíu. Tụi mình đang vô một cái quán gọi là cơm súp gà mọi người, Wang Chun Chun. Bạn mình thì ăn một cái mì khô và cái nước canh súp gà. Còn mình thì ăn một phần cơm chan với súp gà ở đây. Mình đang gần lại để order một cái món trà sữa trân châu của cái thương hiệu hơi là lạ xíu, Moco Ta Ti. Vẫn là order trên WeChat nha mọi người. Hình như order cái ly đó được tặng cái cọng dây kìa. Không, cọng dây đó mua 3 bạn. Ủa? Nó giống như trà ô long á mọi người, nhưng mà vị trà rất đậm nha. Trân châu cũng ngon. Cái tiếng Hoa của nó là Chun Sin Charlie. Còn tên tiếng Anh của nó là Moco Ta Ti. Để mình quay phố đi bộ Nam Kinh một vòng ngày mưa gió cho mọi người coi. Trời ơi quá là mưa. Nhưng mà vẫn sáng đèn rất đẹp nha. Đây Apple Store bên đây. Thẳng ra phía trước kia là bến Thượng Hải. Bên đây sẽ là cái trung tâm thương mại Hongji Plaza, chỗ có bóp mát ha. Đây là cái cửa hàng bóp mát siêu to khổng lồ ngay phố đi bộ Nam Kinh nha mọi người. Ôi đẹp quá à. Wow. Trang trí siêu xinh luôn. Mỗi gian trong đây là một màu á mọi người. Ở ngoài kia là màu xanh ha. Trong đây là màu hồng nè. Bây giờ tụi mình sẽ bất chấp tất cả để đi ra bến Thượng Hải ngày mưa. Yeah mọi người ơi, cuối cùng mình đã thấy được Đông Phương Minh Châu. Trời ơi, bao nhiêu năm trời thấy bả trên hình ảnh, cuối cùng cũng đã thấy ngoài đời thật. Đẹp quá. Đây là bên bờ bến Thượng Hải ha mọi người. Lên đèn sáng trưng, cái đèn vàng trên kiến trúc cổ nhìn nó đẹp gì đâu. Còn bên đây sẽ là khu phố Đông, nhìn từ bến Thượng Hải qua. Chào buổi sáng mọi người. Hôm nay là buổi sáng đầu tiên của tụi mình ở Thượng Hải. Trộm vía trời nắng rồi mọi người ơi, mừng quá. Ra khu vực này mọi người nhớ đi sớm nha. Tụi mình ra đây là 9:15 nè. Cũng có khá người. Mình đang đến được cái khu vực có một cái quả trứng check-in rất là nổi tiếng ở Thượng Hải. Mọi người thấy rất là đông người đang ở đây luôn rồi nè. Chắc hôm nào tụi mình phải đi lại một lần nữa quá. Mình nghĩ là mọi người nên đến sớm hơn nha. Ngày mai tụi mình sẽ quay lại đi. Chắc tụi mình sẽ đi vào lúc 7-8 giờ gì đó. Chứ giờ này là quá là đông, với lại nó bị ngược sáng, chụp nó cũng không đẹp á mọi người. Để mình miêu tả xíu cho mọi người dễ hình dung. Tối hôm qua tụi mình đã đứng ở phía bên kia là khu vực bến Thượng Hải với lại phố đi bộ Nam Kinh. Nhìn qua phía bên đây là khu vực phố Đông. Còn sáng nay thì tụi mình đang đứng ở công viên Nọt Bên, tức là công viên phía Bắc của bến Thượng Hải. Trời nắng nhưng mà rất là mát mọi người ơi.
mát lạnh luôn á. Đi kiểu này mà không thoa kem chống nắng là đen thùi nha. Hiện tại bây giờ thì mình đang đi dọc theo con sông Hoàng Phố, một con sông rất là nổi tiếng chia cắt thành phố Thượng Hải thành hai bờ. Một bên của bến Thượng Hải sẽ là cái khu vực gìn giữ được những cái nét văn hóa cổ xưa với lại những tòa nhà kiến trúc cổ của Thượng Hải. Còn ở phía bên kia, khu vực phố Đông sẽ là khu vực rất là hiện đại với nhiều tòa nhà chọc trời, lập nhiều kỷ lục thế giới. Và ở phía bên đó cũng là phía của cái sân bay phố Đông, mà nếu như mọi người đáp xuống Thượng Hải thì sẽ đáp ở phía bên đó bờ ha. Phía bên đây là khu vực đài tưởng niệm. Xa xa là tháp Đông Phương Minh Châu và cũng có thể thấy được 3 tòa tháp cao. Mọi người thấy cái tòa cao nhất đó không? Là tháp Thượng Hải, và cái phía mà cái tòa nhà giống như là cái đồ khui đó đó là trung tâm thương mại tài chính thế giới ở Thượng Hải. Phía trước cái tháp Thượng Hải đó có một cái hình răng cưa là tháp Kim Mậu ha. Tiếp theo trên cung đường này thì tụi mình sẽ đi tìm một cái nhà thờ, cũng là một cái địa điểm check-in rất là nổi tiếng trên Instagram, tên là Union Church mọi người ha. Điểm check-in hot nhất ở cái nhà thờ này thì mình thấy người ta thường chụp ở cái mái vòm này để nhìn qua bên kia. Thấy gần như là toàn bộ cái nhà thờ nằm gọn trong cái cổng vòm mọi người ha. Đó. Mình sẽ để thử một cái demo ở đây cho mọi người coi. Từ khu vực nhà thờ này thì mọi người đi lên chút xíu nữa, nó sẽ có một cái cây cầu tiếp theo bắc qua sông Hoàng Phố. Từ phía của cây cầu này thì mọi người có thể phóng tầm nhìn về phía phố Đông ở ngoài kia ha, bao gồm cả cây cầu Wai Baidu luôn. Đó, cái view này rất là đẹp nha. Quay về phía sau thì mọi người sẽ thấy được cái tòa bảo tàng Bưu điện. Đây, cũng là một trong những tòa nhà rất nổi tiếng ở Thượng Hải. Bên kia thì có cặp đôi đang chụp hình cưới kìa, thấy cưng ghê. Còn đây là khu vực Victory Cinema. Chỗ này thì mình coi ở trên Instagram, mình thấy người ta chụp được những cái góc rất là đẹp luôn, nó giống như là một cái phim trường vậy đó mọi người. Khu này đúng là khu dân cư kiểu mẫu Thượng Hải mọi người. Phơi đồ là phơi dọc ra ngoài đường luôn nha. Đó, đi ngang, đi dọc gì đó, đi dưới luôn. Mình sẽ né qua mình đi phía cái áo nha, đừng có đi dưới cái quần nha. Một cái khu rất là local luôn nha, cho các bạn nào thích đi kiểu local như thế này. À, hôm qua tới giờ ở Thượng Hải mình thấy có cái dạng xe bus này. Mọi người thấy nó có cái cây giăng ở trên không? Đó, giống như xe bus điện ha. Tụi mình sẽ thử cái quán cơm bình dân này. Ở đây dạng giống như là cơm buffet tự chọn rồi cưng ký á mọi người. Có rất là nhiều món ăn trong đây để chọn ha. Ở đây có vịt bát thảo nè, đậu phộng nè. Cái này là cua chiên nè. Ở dưới này là măng nè, đậu hũ xào nè, khoai tây chiên, sườn xào chua ngọt, trứng chiên, vịt, thịt kho. Ôi bên đây có cả ếch nữa nè. Ngon quá. Wow, ở đây có món cá bữa giờ tụi mình thấy trong nhà hàng mà chưa bao giờ thử. Rồi có khổ qua xào nè, có đậu nè. Bên đây có cả canh nữa. Đó, cứ chọn một dĩa như vậy rồi đem đi cân ha. Đây là cái phần đồ ăn mà mình đã chọn. Ở đây thì mình có chọn tôm nè, rồi ếch nè, rồi hạt đậu xào nè, lòng heo, sườn xào chua ngọt, với lại là một cái trứng bắc thảo. Rồi mọi người sẽ được auto nha mọi người, auto có một cái chén cơm ở trong đó và có một cái nồi canh để cho mọi người múc luôn, miễn phí. Bên cạnh đó thì cũng có nước chấm nè, đây, muỗng đũa đầy đủ, cũng như là một cái thùng nước gạo rất ngon luôn mọi người. Đây, mình thấy người ta còn để cả nước ngọt ở đằng kia nữa, cho nên mọi người có uống thì cứ lấy nha, nó giống như là buffet mà free nước gì đó. Toàn bộ cái phần này của mình là 24 chấm lẻ bao nhiêu đó, cho là 25 nhân tệ đi ha. Cũng khá là ok nha, cho một bữa cơm như thế này ở Trung Quốc. Bữa giờ có lẽ là cái bữa này là cái bữa rẻ nhất của mình luôn á. Mình thấy ở Thượng Hải người ta có rất là nhiều quán ếch nha, có vẻ ở đây người ta ăn ếch nhiều. Vị rất là ok luôn. Trước khi đi Trung Quốc thì mình cứ sợ là sẽ bị nhiều dầu mỡ á mọi người. Nhưng mà qua đây ăn mấy cái quán cơm mình thấy giống như là vị Việt Nam luôn á. Không có gì khó ăn luôn á. Wow, xuất sắc gì chứ. Cái mô hình này được quá. Đồ ăn rất ngon. Lai mạnh luôn. Sạch bông kin kít mọi người ơi. Đồ ăn quá ngon. Bạn mình còn rớt cái cột vịt xuống. Hôm nay tụi mình đến quán là vào thứ Bảy nha mọi người. Tụi mình sẽ có thứ Bảy Chủ nhật ở Thượng Hải.
Chắc là do thứ bảy cho nên là ít nhân viên văn phòng nè. Mình nghĩ cái quán này mà vào những cái ngày trong tuần đó, nó sẽ rất là đông luôn. Sau khi ăn xong thì bây giờ tụi mình sẽ đi thử xe bus ở Thượng Hải đến với lại khu Tân Thiên Địa. Xe của tụi mình đã tới. Khu vực Tân Thiên Địa này thì sẽ rất là nổi tiếng bởi cái kiến trúc Shikumen nha mọi người. Là một dạng kiến trúc cổ ở thành phố Thượng Hải này. Ở khu vực này thì người ta sẽ giữ lại mặt tiền của những kiến trúc cổ, và bên trong của các tòa nhà thì sẽ xây dựng lại cho nó hiện đại hơn để tái sử dụng cái công năng của những cái tòa nhà. Đặc trưng của khu phố này nó sẽ nổi bật với cái màu xám với lại những cái dòng gạch đỏ nó kẻ kẻ dọc dọc đó mọi người. Nhìn khá là hay nha. Đây. Wow. Đây là một khu phố rất là rộng nha. Nhìn giống như bước vô một cái công viên chủ đề vậy đó mọi người. Mọi thứ của những cái tòa nhà này nó rất là vuông vắn và thẳng tắp nha. Nhìn rất là đã con mắt luôn. Bây giờ quẹo thử vô một cái hẻm nè. Sao mình có cảm giác giống như là vừa giống Trung Quốc nhưng mà cũng vừa giống Anh Quốc nha. Nhìn giống như là bước vô hẻm xéo Harry Potter vậy đó. Rất Trung Hoa nhưng mà cũng rất phương Tây nha. Và thường thì những cái tòa nhà nó sẽ liên kết với nhau bởi những cái hẻm và có những cái đường vòng cung như thế này. Mặt tiền của các tòa nhà này được giữ gần như là nguyên vẹn luôn đó mọi người. Ngoài cái màu xám đen thì còn có những cái họa tiết bằng gạch nung như thế này để nguyên cái chất màu đỏ luôn. Mình đã về lại được với bến Thượng Hải vào buổi chiều. Hôm qua mưa quá, hôm nay quyết định đi lại một lần nữa. Một lát nữa khoảng 7 giờ thì tất cả các tòa nhà ở đây sẽ lên đèn. Mình sẽ ở đây để canh đến cái thời điểm đó. Mọi người nhìn phía sau lưng mình sẽ thấy ở bên phía của phố đi bộ Nam Kinh đó, đông nghẹt người ở bể luôn. Phía thẳng đằng kia là Nọt Bên hồi sáng tụi mình vừa đi đó mọi người ha. Để mình quay lại cái Nam Kinh cho mọi người coi nè. Trời ơi, nó đông đen ở dưới. Đẹp quá ha. Xuất sắc thiệt chứ. Tụi mình sẽ đứng đây chờ cho tới lúc nó lên đèn ở phía bên kia luôn. Bốn, ba, hai, một. Lên đèn. Yeah. À, mấy cái tòa nhà xung quanh cũng lên luôn hả? Quá dữ. Đồng bộ hay quá ta. Mình đã đến được khu vực phố đi bộ, phố cổ Thượng Hải nha. Mình đã thấy rất nhiều người check-in ở đây và cuối cùng mình cũng đã được đặt chân tới. Wow, hai bên là những cái kiến trúc mái vuốt cong nha. Nếu mình nhớ không lầm thì đây là kiểu kiến trúc của thời Đường. Wow, đẹp. Oh, wow. Ôi, đây mới là cái khu đẹp nhất nè, phải không? Trời ơi, đẹp quá. Wow. Nhìn mấy cái mái nhà giống như đan vào nhau luôn mọi người. Đẹp quá vậy trời. Bên trong những cái tòa nhà này sẽ là những cái khu trung tâm thương mại bán đồ nha mọi người. Đây là món số 1 tụi mình ăn cho buổi tối nay. Ở bên đây thì có hoành thánh, tôm với lại thịt. Có một chút rong biển với lại hành lá ha. Vị nó hơi nhạt nhạt một xíu mọi người. Còn đây là xìu long bao, phiên bản Đài Loan, phiên bản Thượng Hải. Nó cũng giống phiên bản Đài Loan thôi mọi người. Có rất là nhiều nước ha. Mọi người sẽ dùng đũa để tách nó ra trước.
Rồi chúng ta sẽ đổ hết cái nước ra và húp nước trước. Cái nước ở đây rất là đậm đà luôn nha. Chỉ có khác một điều là bình thường chúng ta sẽ ăn với nước tương với lại có gừng. Ở đây thì như mình nói lúc nãy chỉ có giấm thôi, nhưng mà cái vị của nó rất là vừa ăn luôn mọi người. Ngon nha. Đã đời vậy trời. Wow, nguyên một cái khu chợ đêm ở trong đây. Rồi tụi mình lại ghé vào một quầy ẩm thực. Cô đang cắt ớt xanh với lại là hành tím. Để xem cô làm cái gì nha. Đố mọi người là tụi mình đang ăn món gì đi. Giờ chờ cho tới lúc xong nha. Bên đây sẽ là thịt kho. Thơm lắm mọi người ơi. Cô sẽ băm vô trong đó. Tới giờ phút này mọi người đoán ra là món gì chưa? Bật mí cho mọi người là món này 25 tệ. Rồi mọi người đoán tiếp đi nha. Nó sẽ có nguyên liệu là có cái thịt kho ở đây nè. Rồi băm ở đằng kia. Và bây giờ nguyên liệu chính đã xuất hiện. Một cái bánh. Cô sẽ cắt cái bánh đó ra. Bánh đó giống như là bánh ngàn lớp á mọi người. Bánh pastry á. Rồi kèm hết tất cả nguyên liệu vô. Chàng cái sốt vô. Chảy nước miếng. Đứng quay mà chảy nước miếng quá. Rồi xong. Bên kia thấy có mấy cái món ăn kèm. Xí xì. Thank you xí xì. Xong rồi nè. Hình như là có thể ăn mấy cái món ăn kèm bên đây vô được đúng không ta? Nhét vô được đó. Đây mọi người, một cái bánh bao. Đây là cái phần bánh kẹp của tụi mình ha mọi người. Ngập tràn nhân trong đây luôn. Quá đã, quá đã. Bạn mình nói đúng rồi đó, nó giống như cái vỏ bánh của patiso á mọi người. Nhưng mà bạn mình sẽ thêm ớt với các loại gia vị vô trong. Đây cô sẽ cho rau nè. Ok. Bạn mình rất thích ăn cái rau ngâm đó, cho nên là cái nào cũng xin thêm cái món đó. Thấy ngon quá ha. Wow. Bây giờ thì tới lượt mình ha. Ngon. Ngon mọi người ơi. Ngon thiệt nha. Cái thịt kho nó rất là đậm đà. Không phải là cái kiểu mặn nha, mà nó đã có gia vị sẵn ở trong rồi đó. Ăn với lại cái lớp bánh này nó giòn như cái lớp bánh của patiso. Đã đời luôn, ngon nha. Bỏ thêm một ít cái cải ngâm vô nữa. Ngon. 25 tệ. Không biết tên chính xác của nó tiếng Hoa là gì, nhưng mà mọi người có thể chụp cái ảnh màn hình lại, mọi người đi kiếm nha. Ở đây có một quầy cô bán kiểu giống như bánh bao chiên áp chảo á mọi người. Có rất là nhiều vị khác nhau ở đây ha. Đây. Có vị gà nè, đậu đỏ nè, durian nè. Xí xí. Rồi có heo nè, có matcha, có sầu riêng. Tụi mình đã ăn một loại sầu riêng. Tụi mình đã kêu một cái sầu riêng ăn thử. Cô dễ thương, cô bán 3 cái 20 nha mọi người. Nhưng mà tụi mình chỉ ăn một cái thôi, 7 tệ. Ôi đây là cái khu chợ đầu tiên mà mình thấy là có người nói được tiếng Anh nha mọi người. Chắc là ở Thượng Hải cho nên là khách du lịch cũng nhiều á, cho nên có một vài người có thể nói được tiếng Anh. Đây là cái bánh sầu riêng nè mọi người ha. Nó dẹp dẹp xé ra có nhân sầu riêng bên trong. Cũng được. Nhưng mà có vẻ là cô để nó hơi bị nguội rồi. Cái lớp ngoài thì nó vẫn còn khá là giòn giòn. Ở trong nhân sầu riêng giống như là bánh trung thu sầu riêng á mọi người. Ăn cũng vui vui. Đây là cây xúc xích tình yêu của bạn mình. 20 tệ nha mọi người, mắc hơn ở trên Hàng Châu nhưng mà nó to lắm. To lắm luôn. Chà bá lửa. Đây là cái quầy kêu là gì, đạp xưởng nướng ha mọi người. Bên đây chỉ còn có mấy cái hình như là khoai tây nướng nữa. Quầy này hen. Các bạn nhớ rắc thêm bột ớt lên ăn chung nha, rất là ngon. Không có cay, cái bột ớt đó thơm mà ngon lắm mọi người. Xác nhận là khu chợ này rất là quốc tế nha mọi người. Người bán nói được tiếng Anh rất là ok nha. Nó đối diện với lại cái cổng số 8 của cái khu phố cổ Thượng Hải hen.
Địa điểm đầu tiên trong sáng ngày hôm nay của tụi mình là sẽ đến cái khu vực trung tâm thương mại nghìn cái cây. Wow. Thiết kế nhìn rất là lạ mắt luôn mọi người. Các cái tòa nhà và mỗi tòa nhà ở phía rìa thì có một cái giống như là trồng một cái cây bê tông. Rồi ở trên của cái cây bê tông thì trồng các cái cây xanh. Khu vực này thích hợp để mọi người đến vào buổi chiều nha. Đừng có đến vô buổi sáng giống như tụi mình nha. Ngược sáng quá trời. Bốn cái này là 9 tệ, 4 cái bên đây là 9 tệ. Cái mặt dưới áp chảo chiên với lại dầu á mọi người. Sau đó thì đậy nắp lại cho nó chín cái phần bột ở bên trên và cái nhân ở trong luôn. Có rắc mè ở trên nữa, hấp dẫn. Đúng là chui vô khu dân cư có khác nha, không phải là khu du lịch, cái nó rẻ hẳn luôn á. Đây là cái mâm xào long bao của Thượng Hải ha mọi người, 9 đồng. Tối hôm qua tụi mình ăn ở bên cái chỗ phố cổ Thượng Hải, khoảng là 20 cho tới 30 cho một cái sửng như thế này. Nó to. Cái này thì sẽ phải tách nó ra, ngập ngụa nước nè mọi người. So với xào long bao của Đài Loan thì mình thấy xào long bao của Trung Quốc, hay là cụ thể ở đây là Thượng Hải nha, rất là đậm đà cái nhân ở bên trong luôn. Cái lớp bột bên ngoài thì nhìn chung là giống nhau. Cái cách ăn thì nó cũng giống về cái việc là mình sẽ tách cho nước nó chảy ra trước. Nhưng mà cái đồ chấm thì nó khác nhau. Đồ chấm ở bên Đài thì sẽ có thêm cái gừng bào sợi và nước tương. Còn ở bên đây thì chỉ có giấm với lại là sa tế. Đây là trà sữa trân châu đường đen nha mọi người. Bên này thường trà sữa họ không có bỏ đá mọi người ơi. Nó đầy tràn một ly như thế này luôn nè. Vậy là tính ra đi du lịch bên này á, nếu như mọi người ăn uống ở khu du lịch nha, hoặc là những cái brand lớn á, cái brand nổi tiếng á, thì giá nó sẽ khá là mắc. Còn nếu như mà chui vô khu dân cư nha, mấy cái brand local kiểu này thì nó rẻ hơn rất là nhiều luôn á. Đây là toàn cảnh của chùa Tịnh An ở phía bên kia đường. Mình đã vừa đến được trạm MRT Lục Gia Trụy và đây là exit số 2 ha mọi người. Khi đi ra khỏi exit số 2 này chúng ta sẽ thấy được 3 tòa nhà chọc trời. Cái tòa xoắn xoắn này ha là tòa Trung tâm Tài chính Thế giới Thượng Hải. Đây là tòa tháp Kim Mậu và phía sau là tháp Thượng Hải. Đây là Đông Phương Minh Châu ở cự ly rất gần luôn nha mọi người, không còn là bờ bên bến Thượng Hải nhìn qua nữa. Khu phố Đông bên này thật sự là phát triển nha, quá trời tòa nhà luôn. Biểu tượng của sự phát triển thần kỳ kinh tế Trung Quốc. Hoàng hôn bắt đầu xuống rồi mọi người. Bây giờ đang là 4 giờ nha. Hoàng hôn Thượng Hải xuống rất nhanh. Từ ở bên phía của bến Thượng Hải thì mọi người hãy đi cái metro đến cái trạm tên là Lục Gia Trụy. Sau đó thì mọi người hãy ra cái exit phía của cái trung tâm thương mại tên là IFC. Và đi đến cuối của cái con đường thì mọi người sẽ thấy được cái phía này, cái view này nha, rất đẹp nha và dễ chụp hình nha. Mọi người ơi, đây sẽ là cái view mà thấy một lúc 3 tòa nhà nha. Và tụi mình đang ở đây. Đây là cái kiểu chụp hình nha mọi người. Bây giờ phải set cái máy hình xuống đất. Cái view của cái máy hình của mình bây giờ là tương đương với là cái view mọi người thấy trong đây luôn nha. Giờ tụi mình bắt đầu chụp. Set đồng hồ 5 giây. Ok, vô. Đổi bên đây. Tiếp nè, 5 giây. Ở khu này ai cũng làm y chang tụi mình luôn nha, không phải tụi mình làm khùng làm điên luôn nha. Ai cũng y chang nha, có một kiểu. Bây giờ thì tụi mình sẽ đi MRT line số 14 từ phía bên của Lục Gia Trụy về lại bên bến Thượng Hải. Let's go, let's go. Cái trạm tàu này siêu đẹp luôn mọi người. Tối hôm qua mình về một lần rồi, mình trầm trồ rồi, bữa nay lên gặp lại nữa. Trạm này là trạm Du Duẩn nha mọi người. Mấy cái trạm mới ở Thượng Hải thì rất là đẹp nha, còn trạm cũ là siêu cũ nha. Cái line 14 này hình như toàn là trạm mới nè. Trạm nào thấy cũng đẹp hết trơn.
sang xịn mịn hiện đại. Ô, đổi màu rồi nè. Đẹp quá. Hôm qua thì tụi mình đã chờ ở cái phía phố Đông lên đèn rồi, không có quay kịp cái phía trong bến Thượng Hải, cho nên hôm nay là quyết định vòng về bến Thượng Hải. Wow, rồi lên đèn rồi, lên đèn rồi. Ồ. Nó sẽ lên theo cái tiếng ngân của đồng hồ mọi người. Mỗi đợt ngân là sẽ một ngọn đèn thắp lên. Ôi đẹp quá. Nếu như mọi người muốn canh lên đèn ở bến Thượng Hải thì bên phố Đông là từ 5 giờ 58 phút. Còn bên bến Thượng Hải là từ lúc 6 giờ. Yeah, hôm nay mình đã canh được. Đủ combo hai bên. Bây giờ tiếp tục đi dọc xuống phố đi bộ Nam Kinh về phía bên trong của thành phố ha. Quá trời đông. Đây, đưa mọi người lên cao nè. Đông dã man luôn á mọi người. Để đến được phố đi bộ Nam Kinh một cách dễ dàng nhất thì mọi người có thể sử dụng metro line số 2 hoặc là số 10 nha. Và đến cái trạm mang tên là East Nanjing Road Station là ra ngay chỗ khu vực phố đi bộ Nam Kinh luôn. Cảnh này thật là quen thuộc. Tôi đã thấy nó ở đâu rồi. Chỉ khác cái chai thôi. Đây là đồ ăn sáng của mình cho buổi sáng cuối cùng ở Thượng Hải. Hôm nay thì bạn mình sẽ bay về Thái, còn mình thì sẽ tiếp tục đi lên Bắc Kinh. Tụi mình sẽ tranh thủ buổi sáng để đi ra lại cái quả trứng ở bên bên công viên Bắc Thượng Hải để check-in. Bây giờ đang là khoảng 7 giờ sáng, hy vọng là hôm nay sáng thứ hai ra ngoài thì cũng sẽ vắng vẻ, có thể chụp hình được. Tụi mình đã quay lại được chỗ cái trứng và sáng nay không có một ai luôn. Tuyệt vời ông mặt trời. Sáng thứ hai nha mọi người. Bây giờ đang là 8 giờ kém 10. Một mình một cõi luôn. Cuối cùng mình cũng đã phục thù được và vô được khu vực cái trứng. Và trước mặt chúng ta bây giờ đang là một tòa nhà siêu hot ở Thượng Hải. Tòa nhà Vulcan mọi người ha. Mình tạm dịch là Vũ Khang nha. Nó nằm ở một cái góc tam giác rất là đẹp luôn. Cái kiến trúc kiểu này thường thấy nhiều ở các nước Âu Mỹ nè. Đẹp quá trời. Và đây là khung cảnh hiện tại vào lúc 9 giờ sáng. Rất nhiều người đến đây để check-in, để chụp với cái tòa nhà này. Trời ơi quá trời đông. Bây giờ đói bụng quá, tụi mình sẽ ghé vô ăn một cái bánh kẹp. Rồi, đó, quyện cái gió quậy vô. Rồi, quyện cái gió quậy vô. Wow. Xuất sắc, xuất sắc. Đây là cái bánh của mình khi đã cắt đôi nè mọi người. 10 tệ cho một cái bánh này ha. Đây, bạn mình nửa cái, mình nửa cái. Không ngờ nó ngon vậy luôn. Ngon dữ luôn á, ngon lung. Bây giờ mình đang đi ti ra trạm tàu để chuẩn bị một đứa ra sân bay, còn mình thì đi ra ga tàu lên Bắc Kinh. Rồi bye bye bạn mình, đi về sân bay phố Đông. Một mình lên Bắc Kinh mọi người ơi. Bye bye. Hôm nay thì mình sẽ đi từ Thượng Hải lúc 4 giờ và đến Bắc Kinh vào đâu đó khoảng 8 giờ 30. Tức là quãng đường di chuyển 1.300 km trong vòng chỉ có khoảng 4 tiếng rưỡi. Mọi người cứ hình dung là nó bằng với cái quãng đường giữa thành phố Hồ Chí Minh với lại Hà Nội nha. Quá trời đã đời cái con tàu rồi. Rất là nhiều toa nha mọi người. Bây giờ đang là 4 giờ kém 10. 10 phút nữa tàu sẽ chạy. Tàu đã vừa cập bến Bắc Kinh mọi người ơi. Nhiệt độ hiện tại đang chỉ có là 3 độ thôi. Trời ơi quá là lạnh. Ở Thượng Hải thì còn đỡ đỡ chứ lên Bắc Kinh một cái 3 độ C. Sốc nhiệt luôn mọi người ơi.
Hello mọi người, mình đã về được tới khách sạn và đây là phòng khách sạn của mình. Để mình review một vòng sơ sơ cho mọi người nha. Trước tiên là mình phải đóng cái cửa này lại để tạo cho mọi người một sự bất ngờ. Ở đây là cái phòng tắm nha. Quay qua đây thì có cái tivi và một cái bàn nhỏ nhỏ để làm việc. Và qua bên này là cái giường của mình. Bên đây thì có khu vực treo đồ với lại cái tủ đầu giường. Và đây là cái cửa vô phòng. Và mọi thứ kết thúc ở đó. Đó mọi người, cái phòng khách sạn ở Bắc Kinh của mình đây. Giá của cái phòng này mình đặt ở trên trip.com nha, là 700.000 cho một đêm. Phòng này đáng ra là phòng 2 người, nhưng mà bạn mình đã đi về rồi cho nên là một mình ở cái phòng này. Hên là ở một mình đó nha, chứ ở 2 người mình nghĩ sẽ rất là chật luôn á. Mình đặt cái phòng nó rời xa trung tâm một chút xíu, tại vì mình ở tới tận 5 đêm lận. Thành ra là nếu như mà đặt ở trung tâm thì cái giá khách sạn mình phải trả nó đội lên rất là cao. Bây giờ thì mình sẽ đi tắm rồi đi ngủ. Ngày mai mình sẽ tiến cung, ngày mai mình sẽ đi Tử Cấm Thành. Rồi nhà vua đi đâu tung tăng đây? Ngọ môn đang ở trước mặt rồi, chuẩn bị tiến cung thôi. Đây là khung cảnh vô soát vé nè mọi người. Ôi trời ơi. Cánh cổng Ngọ Môn này được thiết kế giống như là hình chữ U mọi người ha, và có 2 tầng. Tầng bên dưới này sẽ là các cái cổng để đi vào và tầng bên trên sẽ là khu vực canh gác. Ngọ Môn là một trong những cánh cổng chính và rất là lớn ở khu vực Tử Cấm Thành này. Sẽ có tổng cộng là 5 cánh cổng để mọi người có thể đi ha. 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 và 5. Và cánh cổng ở giữa này xưa kia chỉ dành cho vua nè, hoàng hậu với lại những người mà thi đỗ những cái chức vị cao trong triều đình thì mới được đi. Và cái con đường chính giữa này thì gọi là con đường đế vương. Bây giờ thì mình sẽ đi vô từ cái cánh cổng ở giữa này luôn. Ở phía trước thì bắt đầu chúng ta sẽ nhìn thấy được những cái tòa nhà phía bên trong Tử Cấm Thành. Tiến cung thành công. Wow. Nói một chút về cái tên gọi Tử Cấm Thành thì Tử Cấm Thành nó được dịch qua tiếng Anh một cách rất là sát nghĩa là Forbidden City, tức là thành phố cấm. Nhưng mà khi chúng ta dịch theo cái nghĩa của tiếng Hán á, thì nó lại có rất là nhiều ý nghĩa khác nhau. Đầu tiên là về chữ thành thì chắc chắn là thành phố hoặc là một cái khu vực cung điện rồi. Chữ cấm thì tức là vùng đất cấm, quá là đơn giản ha. Còn chữ Tử thì có thể hiểu theo 2 nghĩa. Nghĩa thứ nhất ở đây là chữ Tử có nghĩa là con, tức là nhà vua của Trung Hoa thì tự nhận mình là con trời. Thì nếu như dịch chữ Tử theo cái nghĩa con này thì đây là vùng đất dành cho con trời ở. Ý nghĩa thứ hai thì chữ Tử cũng có thể dịch là màu tím. Màu tím theo văn hóa của Trung Hoa thì sẽ đại diện cho ngôi sao Bắc Cực, là nơi ngự trị của vùng thiên đình cũng như có Ngọc Hoàng Thượng Đế ở đó. Vậy thì ở trên trời đã có thiên đình rồi thì ở dưới mặt đất sẽ có Tử Cấm Thành, là một cái vùng đất đối trọng dành cho nhà vua của Trung Hoa ở. Tử Cấm Thành thì là khu vực nhà ở của 24 đời vua và đã là cung điện hoàng gia của Trung Quốc trong 500 năm, trải qua 2 thời kỳ lịch sử lớn là thời kỳ nhà Minh và thời kỳ nhà Thanh. Có một điều rất là thú vị ở khu vực Tử Cấm Thành này là trong quá trình 600 năm tồn tại của nó thì nó chưa bao giờ bị ngập úng, do là có rất là nhiều cái hệ thống thoát nước. Mỗi cái đầu rồng như thế này sẽ là một cái khu vực thoát nước ha mọi người. Và đây là lối vào của Diên Hy Cung. Và đây cũng là cái cung điện duy nhất mà mình thấy đang có lá vàng ở thời điểm hiện tại. Wow, nguyên một cái cây ngân hạnh đã vàng lá. Trời ơi, đẹp quá trời. Hồi đó coi phim hay thấy rủ nhau đi dạo Ngự Hoa Viên đó mọi người. Cái mình tưởng Ngự Hoa Viên to lắm. Ai nhẹ ở ngoài đời Ngự Hoa Viên ở trong Tử Cấm Thành nó hơi nhỏ nha. Có vẻ là người ta đi dạo cái Ngự Hoa Viên khác rồi chứ không phải là cái Ngự Hoa Viên ở trong này. Chào buổi sáng mọi người, hôm nay là ngày thứ 2 của mình ở Bắc Kinh. Hôm nay thì mình đã đến được một cái khu vực của Vạn Lý Trường Thành. Đoạn Trường Thành hôm nay mình chọn đi tên là Mu Thiên Du, hay là tiếng Việt là Mộ Điền Dụ mọi người ha. Ôi, thấy được lá vàng xung quanh luôn nè. Mọi người cùng ngắm cảnh với mình nha, quá trời đã luôn. Một lát đi xuống thì sẽ đi cái ván trượt này đây. Có ai sợ độ cao không? Đã ghê.
Bây giờ thì chúng ta đang lên tới cái cột cao nhất ở phía trên đây và chuẩn bị tuột qua phía bên kia của sườn dốc. Ôi lắc nha, lắc nha. Đây, tuột xuống. Wow, đẹp quá. Trời ơi, thích quá, cảnh vật rất là đẹp luôn mọi người ơi. Cuối cùng thì mình cũng đã được đặt chân tới Vạn Lý Trường Thành. Siêu đẹp luôn. Ngay ở phía trên đỉnh sẽ có một cái tháp canh, và ở trong cái tháp canh này sẽ giới thiệu cho mọi người một cái view. Nhìn xuống đó rét chân dã man luôn mọi người. Hồi nãy leo lên thì mệt mà bây giờ leo xuống thì sợ nha. Trượt xuống thôi mọi người ơi. Cao ở trên nè mọi người. Mê quá trời mê rồi. Tới nơi rồi. Đây là cái cổng phía đông mình vừa đi xong mọi người ha. Thích mê luôn. Mình rất là thích cái cách nó đi lên với lại đi xuống. Đi lên thì bằng cái kiểu cáp treo ghế ngồi hồi nãy mình có quay đó. Đi xuống thì bằng cái ván trượt. Bây giờ thì mình sẽ đi thẳng vô bên trong này để đi qua cái đoạn tường thành phía tây. Đoạn tường thành phía tây này thì sẽ đi cái cáp treo kiểu cáp treo đóng á, cáp treo truyền thống á mọi người. Chuẩn bị đi nè. Đó, bắt đầu tăng tốc, tăng tốc, tăng tốc. Ta ta. Đi cái cáp này thì nó không có vui bằng cái cable quay hồi nãy mọi người. Cái ghế ngồi á, ngồi lên mà nó thoáng ở bên ngoài á, đi nhìn nó vui hơn. Đi cái cáp này hơi nóng nha, hơi nóng. Cái cáp tới siêu nhanh luôn mọi người. Mình thấy chưa tới 5 phút luôn nha. Nhưng mà cái đoạn gần tới thì mọi người nhớ nhìn ra bên ngoài nha, sẽ thấy được cái đoạn của Vạn Lý Trường Thành ở trên núi chập trùng rất đẹp luôn. Một cái không gian mở hơn so với ở bên kia mọi người. Ở bên kia thì không gian nó hơi hẹp do cái dốc lên xuống nó bị cao quá. Còn bên đây thì nó lài lài nè, chúng ta thấy được hết toàn bộ những cái tường thành ở phía xa luôn. Mình phải đến được cái tháp canh cao nhất mới được. Tại vì đến đó rồi thì mới được công nhận là hảo hán. Mọi người biết cái câu mà bất đáo trường thành phi hảo hán không? Hôm nay mình quyết tâm làm hảo hán cho bằng được. Hello, ni hao. Ở cái đoạn trường thành mà chúng ta đi ngày hôm nay là mộ Điền Dụ, là một trong những cái đoạn trường thành nổi tiếng nhất trên thế giới và nó được công nhận là một trong 10 cái điểm đến hấp dẫn nhất trên thế giới luôn. Và cũng chính đoạn tường thành này là cái đoạn tường thành mà tiếp đón rất là nhiều chính khách khi mà họ đến với lại Trung Quốc. Bạn nào mà đi du lịch solo thì nhớ là đi cái đoạn tường thành ở bên đây. Nó vừa vắng và còn vừa đẹp nữa. Còn nếu như mọi người đi đoàn thì chắc là phải đi bên Bát Đạt Lĩnh rồi. Mình cũng chưa có đi ở bên Bát Đạt Lĩnh, nhưng mà nghe nói bên đó rất là đông, tại vì khách đoàn rất là nhiều. Mọi người thấy tường thành nó kéo dài không? Nó sẽ kéo dài từ phía đông qua khoảng phía tây của Trung Quốc. Không hẳn là phía tây á mọi người, nó chạy ngoằn ngoèo nha. Xuyên qua đâu đó khoảng 6 tới 8 tỉnh thành. Điểm cực đông của Trường Thành là ở Sơn Hải Quan ở phía đông ha mọi người. Và nó kéo dài đến khu tự trị Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Rất là dài luôn. Mục đích của việc xây dựng Vạn Lý Trường Thành là để chống lại sự xâm lược của những cái đội quân ngoại bang. Thông thường thì cái chiều rộng của cái trường thành này nó sẽ rơi vào khoảng đâu đó 5 tới 6 mét. Và cái khoảng cách từ cái mặt trường thành đến phía dưới mặt đất là khoảng 7 mét. Đây là tầm nhìn của mình ở thời điểm hiện tại. Và đây là mình ở thời điểm hiện tại. Lột tất cả mọi thứ rồi mọi người ơi. Rất mệt luôn. Rất là mệt luôn. Mình không ngờ cái đoạn này nó lại khủng khiếp tới như vậy luôn á. Chà, sự cái đoạn này thử thách nha. Rất thử thách luôn. Đúng kiểu là dốc thượng luôn đó. Cứ cỡ 20-30 bước là phải đứng lại. Mai mốt mình già mà mình coi lại cái đoạn này chắc mình cười xỉu. Một cái đường rất hẹp và rất dốc luôn nha mọi người. Dốc gần như là thẳng đứng luôn đó. Wow. Oh my goodness. Tới rồi. Trời ơi. Muốn xỉu. Tới rồi. Vui quá, tới được rồi. Ở đây lại có thêm một cái đường đi lên nữa, nhưng mà bị chặn lại rồi mọi người, không có cho đi. Cho nên cái đoạn này là đoạn tháp canh cao nhất của Vạn Lý Trường Thành.
trong tổng chiều dài 21.000 km của nó. Wow. Còn cái tảng đá này thì nó ghi là bạn là anh hùng. Đó, kiểu giống như thành hảo hán rồi đó. Chứ cái câu bớt đáo trường thành phi hảo hán thì mình chưa thấy ở đâu. Ai cũng vô đó chụp hình cả. Và như vậy là xong. Mình đã chinh phục được điểm cao nhất của cái tháp canh ở trên Vạn Lý Trường Thành. Cùng nhìn lại quãng đường mà chúng ta đã đi mọi người ha. Đây, chúng ta đã vừa qua những cái khúc cua này để leo lên tuốt ở trên đây. Rất là cao ở trên đây luôn. Bây giờ thì xin tạm biệt Vạn Lý Trường Thành ở đây. Một ngày không xa tôi sẽ quay trở lại với bạn. Mình đã về lại trung tâm thành phố Bắc Kinh. Trời đang hoàng hôn luôn, đẹp quá. Bây giờ thì mình quyết định là mình sẽ đi đến cái tòa nhà nổi tiếng ở Bắc Kinh, tòa nhà hình cái quần. Đây là tòa nhà mà mình đang muốn tìm tới. Nhưng mà cái hướng này hình như không được đẹp cho lắm, để mình đi tìm cái hướng nhìn rõ hơn. Check-in cùng tòa nhà CCTV trong truyền thuyết. Thực ra nó cũng là một điểm check-in rất là nổi tiếng ở Bắc Kinh đó nha mọi người. Đây có vẻ là cái góc rõ nhất mà nãy giờ mình có thể quay được. Nó sẽ bao gồm là một tòa ở đây, sau đó thì băng ngang qua đây, một tòa bên đây và băng ngang qua đây. Bên dưới nó có một cái chân đế tương tự giống như là ở trên này nè mọi người. Cái chân đế nó nằm ở phía bên kia ha. Nó sẽ là cái hình lõm như thế này, sau đó lên rồi lòi ra đây, rồi xuống đây. Đó, nhìn nó lạ quá ha. Mấy cái tòa nhà bắt đầu lên đèn đẹp quá mọi người. Ôi, tòa này nó lên hình con bướm đang bay nè. Hồi nãy có hình bong bóng nữa. Bên đây thì là các tòa đang xây dựng nhưng mà cũng lên đèn nha. Đó, tòa bên trong kia đèn led quá trời khí thế. Tiếp tục là series những tòa nhà lên đèn hết trơn hết trọi rồi, nhìn đã ghê ấy, mọi người, đã con mắt ghê á. Mình vừa bước vô một cái quán mà mình cũng chưa biết cái quán này nó bán gì. Nhưng mà qua cái hình thức bên ngoài này nè mọi người, mình nhìn nó rất là giống như cái lẩu mã la mà mình hay ăn á. Nó ra nguyên một cái nồi luôn mọi người, nhìn cưng quá vậy trời. Đây, wow, cái mùi rất là mã la, cay trùng khánh luôn, đúng mùi rồi đó. Đây người ta cho một cái giá rất to này. Có cà chua, rồi nắm tai mèo. Bên đây thì là các cái loại thịt. Bên đây thì là cái gì ta? Vẫn là cà chua. À, ở dưới đây đã có mì, có trứng cút. Trời ơi, cái vị hấp dẫn lắm mọi người. Ủa lộn, cái mùi chứ, cái vị chưa ăn mà. Nè, căn bản là nó có như thế này nha. Trứng cút nè, thịt heo nè, cà chua nè, nắm tai mèo nè, với lại các cái loại nấm khác. Cùng với mì ở bên dưới. Rất nhiều mì luôn. Wow, ăn cái này phải né né ra, chứ bữa nay mặc đồ trắng là nó dính vô một cái là tan tành. Chào buổi sáng mọi người, hôm nay lại là một ngày mới ở Bắc Kinh. Và sáng hôm nay là sáng ngày thứ 3 của mình ở đây rồi. Hôm nay thì mình sẽ một lần nữa quay lại quảng trường Thiên An Môn. Sau một hồi xếp hàng đã đợi vô tới cái khu vực này thì người ta kiểm tra vé. Mình tưởng là đi quảng trường Thiên An Môn là không có cần mua vé, nhưng mà vẫn phải mua vé. Vé miễn phí nha mọi người có thể đặt trước. Quá trời là thiếu hiểu biết rồi. Đây là lần thứ 2 rồi nha, lần thứ 2 mình đến Thiên An Môn mà mình không vào được nha, rất là tức luôn á. Nhưng mà tôi quyết tâm. Tôi quyết tâm ngày mai tôi sẽ quay lại, tôi vô trong đó cho bằng được. Mọi người có đi nhớ bút lịch trước nha. Bây giờ thì mình sẽ đi đến một cái công trình cũng nổi tiếng không kém ở Bắc Kinh. Đó chính là Thiên Đàng. Thiên đàng có nghĩa là đàn tế trời đó mọi người. Chữ đàn mình đọc theo kiểu miền Nam thì giống như có G, nhưng mà thực chất nó là AN nha mọi người, đàn nha. Thiên đàn đó, tên đúng của nó, phát âm chính xác là như vậy ha. Bây giờ thì mình sẽ tiến vào cái công trình kiến trúc mà mình mong chờ bấy lâu nay để được nhìn thấy. Đây là Kỳ Niên Điện. Wow, đẹp quá.
Công trình này thì đã được xây dựng từ những năm 1420, tới thời điểm hiện tại thì tuổi đời đã lên tới 600 tuổi và được công nhận là di sản thế giới luôn ha mọi người. Quá là đẹp luôn, cuối cùng cũng đã đến được đây. Có thêm một cái đặc trưng kiến trúc ở đây là mọi người thấy cái khu vực tường bao quanh phía ngoài của Kỳ Niên Điện nó sẽ là hình vuông ha. Còn từ khu vực bệ dẫn lên tới cái công trình kiến trúc Kỳ Niên Điện trên kia nó sẽ là hình tròn, tượng trưng cho trời tròn, đất vuông. Đây là khu vực bức tường vọng âm và ở bên trong đó cũng có một cái công trình kiến trúc gọi là Hoàng Khung Vũ mọi người ha. Kiến trúc thì khá giống với lại bên Kỳ Niên Điện, nhưng mà ở đây thì chỉ có một tầng duy nhất thôi. Và điều đặc biệt tạo nên cái sự nổi tiếng của khu vực này đó chính là cái bức tường này đây. Mấy bạn đứng ở bên đây nói và ở bên kia thì sẽ có khả năng nghe thấy. Và ở đây còn có một cái test khác nữa là đứng ở chính giữa vỗ tay thì sẽ nghe cái tiếng vọng của cái tiếng vỗ tay lại. Nhiều người vỗ quá không biết đâu là tiếng vọng, đâu là cái tiếng mà người khác vỗ luôn. Có một cái đặc trưng kiến trúc của toàn bộ cái khu vực thiên đàng này đó chính là nó sẽ xây hướng về phía đông. Tức là phía đông nó sẽ cao dần lên để cho khi mọi người đứng ở phía tây nhìn về phía đông thì thấy có cảm giác giống như là những cái công trình kiến trúc đó nó giống như là ở trên trời vậy đó mọi người. Đối diện với lại khu vực bức tường vọng âm thì sẽ là Gò Vang hay còn gọi là Khâu Viên. Bên đây thì sẽ là một cái kiến trúc gồm có 3 tầng và 3 cái vòng tròn lồng vào nhau. Nó giống như là cái bệ của cái Kỳ Niên Điện vậy đó mọi người. Nhưng mà ở phía trên thì lại không có bất kỳ một cái công trình nào luôn ha. Duy nhất là chỉ có một cái gò mà người ta nói rằng là nhà vua đứng ở chính giữa nói chuyện thì toàn bộ mọi người xung quanh sẽ nghe thấy. Để mình đi tìm cái gò vang đó coi nó như thế nào. Thấy thôi nè. Ở trong đó thì sẽ có một cái phiến đá nó hơi nổi lên trên. Ủa sao người ta lại vô đó quay vòng vậy ta? Ý nghĩa của cái việc quay vòng vòng này là gì? Có một quý phi vô quay vòng vòng. Mọi người thay phiên nhau quay vòng tròn luôn, mình không biết để làm gì. Sao mình nghĩ mình lên đó mình quay là mình rối loạn tiền đình là mình rớt ra ngoài nha. Chứ mình không có quay hết trong một cái tâm như vậy được đâu. Mình đã tìm ra được ý nghĩa của cái viên đá đó. Nó gọi là viên đá trung tâm thiên đường. Và khi mọi người đếm thì nó sẽ có cái vòng, những cái vòng tròn ở ngoài này. Tổng cộng sẽ có 9 vòng ở trên cái tầng đầu tiên này ha. Thì từ cái viên đá đó giống như là nó là trung tâm á mọi người. Nó tỏa ra những cái vòng tròn. Trên tầng đầu tiên này sẽ là 9 vòng. Sau đó nhìn xuống dưới này cũng sẽ có những cái viên đá lát theo hình vòng tròn luôn. Cũng là 9 vòng thì là 18, xuống tới tầng thứ 3 là 27. Và người ta nói rằng là có tổng cộng là 9 tầng. Nhưng mà mình không biết 9 tầng là 9 tầng ở đâu nữa. Nếu mà có 9 tầng như vậy thì tổng cộng sẽ là 81. Đó là con số liên tiếp của những con số 9 đó. Một con số cực dương ha. Và cái ý nghĩa cuối cùng của cái gò vang này là khi chúng ta đứng vào cái viên đá trung tâm thiên đàng đó thì cái lời nói của chúng ta nó sẽ rất là vang dội. Giống như là nó có một cái sự khuếch tán đúng không mọi người? Cái kiến trúc nó xây dựng giống như là cái sự khuếch tán của âm thanh đó. Một viên đá mà mọi người thảy xuống cái mặt hồ là nó có những cái tầng sóng lan tròn nó vang ra. Thì mình thấy cái kiến trúc ở đây họ làm cũng giống như vậy. Khá là hay. Còn cái ý nghĩa của cái việc quay vòng vòng ở trên đó thì không biết là cái gì nha. Chắc là truyền thuyết đô thị nữa rồi. Mình vừa di chuyển đến một cái công viên tên là Vĩnh Định Môn. Đây là một cái công viên rất là gần với lại cái khu vực thiên đàng. Và nó có một cái Vĩnh Định Môn ở phía dưới kia. Thành ra nó tên là công viên Vĩnh Định Môn. Ở đây thì có rất là nhiều cây ngân hạnh đã vàng lá. Cả một cái khu rừng ở ngoài sau lưng mình luôn. Thích cực kỳ. Tình hình hiện tại ở trên Cảnh Sơn đang rất là tình hình. Hôm nay hoàng hôn không được đẹp nhưng mà vẫn rất đông nha. Không sao, mình không thấy được nhưng mình sẽ để cho mọi người thấy. Mình sẽ lấy cái gậy selfie ra, mình đưa ra ngoài. Đây, mình sẽ cho mọi người ngắm toàn cảnh nha. Mọi người ở trên nó ổn không? Wow, cũng thấy được cảnh tạm nè mọi người. Cũng ok quá ha. Trời hơi mù thôi nhưng mà rất là đẹp. Mình vẫn có thể nhớ được một số vị trí ở trong Tử Cấm Thành. Đầu tiên là về cái cổng thành gần nhất mà chúng ta nhìn thấy ở đây ha. Nó là Thần Vũ Môn. Sau đó đi vô khu vực bên trong đó sẽ là khu vực hậu cung. Đi qua tiếp khu vực hậu cung sẽ là Điện Thái Hòa. Và đi qua tuốt ở đằng kia luôn thì sẽ là cổng Ngọ Môn.
qua khỏi cổng Nội Môn sẽ là Thiên An Môn, mà lúc sáng mình có đi mà mình không có vô được đó mọi người, nó ở bên đó. Tự nhiên lạnh ngang mọi người ơi, lạnh quá trời lạnh luôn. Cái khu Cảnh Sơn này nó mở cửa tới 8 giờ tối rồi nha mọi người, cho nên bạn nào muốn leo núi đêm thì cũng có thể thử thách nha. Mình thấy có rất là nhiều món ở trong này luôn mọi người. Có dâu nè, có cà chua bi nè, có nho nè, thôi có khoai nữa cơ. Ở trên đây có quýt nữa. Người ta làm ở trong là nóng tại chỗ luôn nha mọi người, và bỏ trong bao rất là kỹ càng luôn. Và bên cạnh đó người ta có bọc một cái lớp bánh tráng ở bên ngoài nữa. Nó sẽ giống như cái bánh tráng mà bọc ở ngoài cái kẹo dừa á mọi người. Đây là cái cây kẹo nho của mình. Nho hơi chua chua một xíu, và cái lớp bọc ở ngoài á, cái đường nó rất là giòn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Có 6 trái nho. Rồi bây giờ tới lượt cây quýt. Ta-da. Nó cũng quá trời cái lớp bánh tráng ở ngoài luôn. Để mình đếm coi được bao nhiêu tép quýt nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tép quýt. Để ăn thử coi quýt ngọt hay quýt chua. Quýt cũng chua chua và rất là thơm luôn. Like mạnh cái tiệm này luôn nha. Nhưng mà cái tiệm này ngặt cái là không có định vị, cho nên là mình để cái định vị của cái quán Tàu Hủ Thúi kế bên. Mọi người có thể đến cái quán đó rồi nhìn qua bên phía tay phải sẽ thấy cái quán bán kẹo hồ lô này nha. Đây tính ra là hai cái cây kẹo hồ lô rẻ nhất mà mình từng ăn luôn đó mọi người. Chưa bao giờ ăn kẹo hồ lô rẻ vậy luôn á. Để cho mọi người dễ dàng hình dung thì mình sẽ giới thiệu các cái khu vực ở trong quảng trường Thiên An Môn này ha. Đầu tiên là trước mặt của chúng ta sẽ là cổng Thiên An Môn. Bên phía tay trái của cổng Thiên An Môn sẽ là Đại lễ đường nhân dân, nơi diễn ra các sự kiện quan trọng của Trung Quốc. Tiếp theo sẽ là một cái đài tưởng niệm, và phía sau cái đài tưởng niệm này sẽ là lăng của Mao Trạch Đông. Và ở phía bên trái của lăng Mao Trạch Đông sẽ là Bảo tàng Quốc gia Trung Quốc. Nó sẽ tạo thành một cái vòng bao quanh toàn bộ khu vực quảng trường Thiên An Môn ở đây. Hiện tại bây giờ đang là khoảng 8 giờ sáng nha mọi người, và ở xung quanh đang rất đông các đoàn du khách luôn. Điều đặc biệt của bức chân dung Mao Trạch Đông được treo ở giữa cổng Thiên An Môn đó chính là nó không phải là hình chụp nha mọi người, mà nó là một cái bức tranh vẽ. Mỗi năm thì sẽ có một họa sĩ được chọn để vẽ mới bức tranh này. Mình đã tham quan xong khu vực quảng trường Thiên An Môn, một trong những nơi mà kiểu sóng gió nhất trong cái cuộc hành trình này mà mình đã tham quan. Phải đến tận 3 lần mới đặt chân vô được trong này. Bước qua cánh cổng Cung Vương Phủ. Vào thôi. Cung Vương Phủ là một trong những cái phủ vương gia được bảo tồn tốt nhất và là cái phủ duy nhất được mở cửa để đón du khách ở Trung Quốc luôn đó mọi người. Cái tên Cung Vương Phủ của khu vực này xuất phát từ vị chủ nhân cuối cùng của cái biệt phủ này là Cung Thân Vương Dịch Hân. Còn về vị chủ nhân đầu tiên đó chính là Hòa Thân. Nói một chút về Hòa Thân thì ông là một cái vị vương gia, cũng đồng thời là một vị tham quan rất là nổi tiếng trong lịch sử của Trung Hoa. Kiểu giống như là dưới một người nhưng mà trên vạn người vậy đó mọi người. Và theo truyền thuyết thì ông có một cái câu nói rất là nổi tiếng là thứ gì nhà vua có thì ta cũng phải có, thứ gì nhà vua không có ta vẫn phải có cho bằng được. Cũng chính vì cái sự hơn thua này cũng như là cái lối sống xa hoa cho nên là ông tôn tạo cái khu vực phủ của mình nó giống như là một cái hoàng cung thu nhỏ. Người ta nói rằng ở Bắc Kinh thì có hai cái long mạch. Một long mạch đầu tiên là long mạch khô thì nằm ở Tử Cấm Thành, và long mạch thứ hai người ta gọi là long mạch nước, và cung Vương Phủ thì nằm trên cái long mạch đó luôn. Ở mỗi cái phần cột đều có những cái họa tiết trang trí, rất là nhiều hình dáng ở trên đó, hoa cỏ muôn thú, và đặc biệt là họa tiết của những con dơi. Họa tiết con dơi là một trong những cái họa tiết mà chúng ta sẽ thường thấy trong cái lối thiết kế của những cái công trình Trung Hoa. Con dơi trong tiếng Hoa nó đồng âm với lại chữ phúc. Thành ra cái ông Hòa Vương này nè, ổng mới lén lén ổng trang trí ở trong cái phủ của mình ở khắp nơi. Có 9.999 con dơi, tức là có 9.999 chữ phúc. Chữ phúc trong tiếng Hoa á, mọi người thì sẽ bao gồm có 5 cái yếu tố ghép lại với nhau là tử tức là con nè, rồi tài tức là tiền nè, đa tức là nhiều nè, điền nè tức là ruộng đất, và thọ tức là tuổi thọ. Thì khi mà 5 cái yếu tố này nó tổng hợp lại thành một chữ thì nó ra cái chữ phúc. Thành ra người ta nói là cái chữ phúc mà do vua Khang Hy này viết thì rất là quý báu, nó chỉ có một trên đời thôi.
Mà cái ông Hà Vương này ổng lại ăn cắp từ trong cố cung đem về tận cái cung vương phủ của ổng để. Sau đó thì ổng xây dựng một cái núi chùm lên cái chữ Phúc này để che giấu cái báu vật này. Đây sẽ là cái đường vô để chúng ta có thể đến được cái chữ Phúc mà người ta thường gọi là thiên hạ đệ nhất Phúc. Người Trung Quốc rất là thích vào cái khu vực hang này để sờ cái chữ Phúc đó, lấy phúc đức cho bản thân mình. Đây là chữ Phúc mà ai cũng muốn sờ vào đây mọi người. Vẫn chưa thấy được. Đó, người ta đang sờ. Thật ra là sờ vào cái kính ở phía ngoài chữ Phúc nha. Đây là chữ Phúc do vua Khang Hy viết. Sờ một xíu để được thấy phúc đức nha. Thì cái chữ Phúc lúc nãy chúng ta vừa tham quan là cái chữ Phúc cuối cùng gom vô trong 9.999 thì nó tròn con số là 10.000, tượng trưng cho một cái chữ vạn. Đây là một trong những cái bí mật mà cái ông Hạ Thân này ổng gìn giữ để tạo nên một cái sự đối trọng với lại nhà vua. Mình vừa mới coi lại cái cách sờ cái chữ Phúc này làm sao cho đúng, thì người ta nói là phải sờ hết tất cả các cái bộ chữ ở trong đó để sao cho nó chạm được vào 5 cái chữ mà lúc nãy mình có nói là tử, tài, đa, điền, thọ. Bây giờ mình phải vô mình sờ lại, hồi nãy mình sờ bên cái khung mọi người. Cái chữ Phúc này nè mọi người, thì sau khi mà cái ông Hòa Thân này ổng lấy được ở trong cố cung về đó, mà mình cũng biết ông lấy bằng cách nào mà không ai phát hiện người ta, cho đến khi người ta phát hiện ra thì chữ Phúc đó nó đã dính chặt ở trong cái khối núi đó rồi. Và giống như mình có nói lúc nãy thì cái vương cung phủ này nó nằm ở trên một cái long mạch gọi là mạch nước, đúng không? Cho nên là các cái vị vua khi mà họ phát hiện ra thì họ rất là muốn đem về trở lại cố cung, nhưng mà họ sợ là động tới long mạch, cho nên tới thời điểm hiện tại thì cái chữ Phúc độc nhất vô nhị của vua Khang Hy này vẫn nằm ở đây trong cung vương phủ. Đang đi trên đường thì mình thấy có một cái công viên gọi là công viên Bắc Hải, và hình như trong đó có rất là nhiều cái cảnh đẹp hay sao đó. Bây giờ mình sẽ thử đi vô. Các cánh cổng ở đây cổng nào cũng đẹp luôn, mọi người tha hồ mà chụp hình ha. Nè, các bạn nữ mặc đồ cổ trang chụp hình. Ôi siêu xinh luôn á mọi người ơi. Đẹp quá. Wow. Khu này là khỏi cần tranh giành với ai luôn, rất là rộng và thoáng để chụp hình ha. Các bạn có đi cung vương phủ kết hợp mặc đồ cổ trang thì qua đây chụp hình nha. Rất là gần luôn á, công viên Bắc Hải. Cái công viên này càng đi càng thấy đẹp hết nước chấm nha mọi người. 5 tệ cho một cái view như thế này để chụp hình thì quá là rẻ luôn á. Các bạn nào muốn chụp hình thì đến đây nha, mình recommend mọi người luôn á. Rất là đẹp. Mình nghĩ là đến vào buổi chiều thì còn đẹp hơn nữa. Bây giờ đang là khoảng 1 giờ trưa nha. Nắng đang bị ngược hướng một xíu. Buổi chiều mà hoàng hôn xuống ở đây là bá cháy. Di Hòa Viên hay còn được gọi là Summer Palace, cung điện mùa hè mọi người ha. Từ phía lối vô của cái cổng mình chọn ngày hôm nay thì có vẻ là phải leo lên cái núi, sau đó mới đi ngược trở xuống thì mới thấy cái hồ được. Cái công trình này được xây dựng từ thời nhà Thanh. Nó xây dựng thì cũng không đúng, được phục dựng từ thời nhà Thanh bởi Từ Hy Thái Hậu mọi người ha. Từ Hy Thái Hậu đã dành rất là nhiều tiền của và công sức phục dựng cái công trình này tới 3-4 lần. Tại vì dưới thời của bà thì có rất là nhiều cuộc chiến xảy ra. Thay vì bà sử dụng cái ngân sách để đầu tư cho quân sự thì bà dùng để tu sửa cái Di Hòa Viên này cho bà. Mình nghĩ khu vực này đúng là khu vực núi Vạn Thọ rồi đó. Núi Vạn Thọ cùng với lại hồ Côn Minh kết hợp lại với nhau thì tạo nên cái quần thể của Di Hòa Viên rất là rộng lớn luôn. Đây là cái view mà chúng ta sẽ nhìn được thấy khi leo xong những cái bậc thang đầu tiên. Vẫn còn kha khá những nấc thang lên thiên đường ở đây nè mọi người. Leo mệt mỏi luôn. Công trình này thì nằm cách trung tâm của Bắc Kinh khoảng 15 km. Và mình đã đến đây bằng tàu metro ha mọi người. Đi mất khoảng đâu đó 20 phút. Qua khoảng 12 cho tới 15 trạm nha. Ôi đông đúc quá. Người ta cho rằng kiến trúc Lâm Viên và Hoa Viên ở trong Di Hòa Viên này là một trong những cái hình mẫu để những cái khu vườn Trung Hoa khác học theo đó mọi người. Đây là khuôn mẫu luôn đó. Rất là đẹp luôn. Hòn đá mà mọi người thấy ở trong cái cổng đó là hòn đá của thần Trường Thọ nha. Wow, đây là một cánh cổng cũng rất đẹp và bề thế. Và đây là ngọn tháp cao nhất ở Di Hòa Viên.
cũng là cái ngọn tháp mà mình muốn tới nhất ở trong cái quần thể kiến trúc này. Rồi ngó bộ là chúng ta sẽ phải leo mệt mỏi luôn ha. Bà hay quá, bà leo xong rồi. Ok, bắt đầu leo thôi. Hôm bữa đi leo cái tháp canh ở Vạn Lý Trường Thành đó mọi người, giống như là tập thể lực. Bữa nay lên thể lực rồi, leo đã quá đã. Nguyên một cái hồ Côn Minh ở ngoài sau, đẹp quá. Tới rồi mọi người ơi. Nãy giờ leo quá trời leo ha. Ngọn tháp biểu tượng này có tên là tháp Phật Hương hay là Pháp Hương Phật mọi người ha. Được xây dựng dưới thời nhà Thanh, cao tổng cộng là 20 m. Ở trong cái khu vực Di Hòa Viên này thì đáng tiếc là các cái công trình kiến trúc ban đầu nó đều bị phá hủy dưới cái thời chiến tranh. Ở thời điểm hiện tại chúng ta thấy thì đều là những cái công trình phục dựng lại ha mọi người. Toàn bộ con thuyền này là một cái kiến trúc bằng đá nha mọi người. Bây giờ mình nhìn mình thấy nó giống như là đá hoa cương hơn là đá xanh. Và ở trên những cái cửa của nó thì có chạm khắc rất là nhiều hoa văn cũng như là kính màu, mô phỏng một cái con tàu của Pháp. Phần đầu thì hướng vào bên trong và phần đuôi thì hướng ra ngoài ha. Nó rất là khác lạ so với tất cả những cái công trình ở trong Di Hòa Viên này. Và mình thấy ở đằng kia có một cái thiết kế giống như là cái bánh xe nước và cái cầu thang. Chắc là để đi thuyền ra ngoài rồi leo lên trên cái thuyền bằng đá này. Đúng là một cái công trình kiến trúc rất là đặc biệt giữa lòng Di Hòa Viên rất Trung Hoa này. Hiện tại thì mình đang có mặt ở một cái khu vực mang tính chất biểu tượng khác của Bắc Kinh. Đây là biểu tượng của sự hiện đại của Bắc Kinh và nó nổi tiếng từ cái Olympic năm 2008. Năm 2008 là năm đầu tiên mà Olympic diễn ra tại Bắc Kinh. Ở thời điểm đó họ xây dựng rất là nhiều những cái công trình mang tính chất biểu tượng đến tận thời điểm hiện tại luôn. Một trong số đó là cái sân vận động Tổ Chim này. Thời điểm đó mình nhìn một cái là mình bị ấn tượng cho tới tận bây giờ luôn. Thành ra bây giờ có cơ hội tới Bắc Kinh là mình phải đi tìm cái sân vận động này để mình coi. Sân vận động Tổ Chim đang ở trước mặt chúng ta rồi nè mọi người. Cuối cùng mình cũng đã tới được chỗ này. Cái kiến trúc bao bên ngoài là nó đan vào nhau giống như hình một cái tổ chim vậy đó mọi người. Còn bên trong là cả một cái sân vận động rất là rộng lớn nha. Mình đang đến gần hơn cái khu vực cung thể thao dưới nước đó mọi người. Hồi đó mình nhìn ở ngoài á, mình tưởng là người ta làm cái hiệu ứng cho nó cái dạng phồng lên thôi. Nhưng mà bây giờ tới gần thì thấy người ta xây nó phồng lên thiệt mọi người. Sao hay vậy ta? Không biết nó bằng cái vật liệu gì mà nó có thể phồng lên như vậy được luôn á. Đây là khu vực phố cổ sáng nay mọi người ơi, rất là đông đúc luôn. Hôm nay là sáng thứ Bảy cho nên là rất là đông người dân người ta đi ra đây luôn. Phố cổ ở Bắc Kinh thì thường có tên gọi là Hụ Tông. Mình đang đọc theo tiếng Việt mọi người nha, H-U-T-O-N-G. Nhưng mà ở trong tiếng Hoa hình như là người ta phát âm là Thụ Tông thì phải. Chữ hờ đọc là chữ thờ, mình nhớ là vậy. Và đây là những cái khu vực mà người ta giữ nguyên trạng cái khu dân cư sinh sống. Và nó thường bao bọc xung quanh những cái di tích lịch sử. Nó khác hẳn với cái không gian đường phố với lại những cái khu du lịch bên ngoài luôn. Mình mê cái màu đỏ này của Bắc Kinh ghê. Đẹp nha. Nếu như đi Nhật á, thì mê cái màu cam cá hồi. Còn đi Bắc Kinh á, thì mê cái màu tường đỏ này. Rất là xinh luôn. Và theo như mình tìm hiểu thì chữ Hủ Tông hay là trong tiếng Việt mình gọi là Hồ Đồng á, nó có nguồn gốc từ tiếng Mông Cổ và có nghĩa là giếng nước. Nó chỉ một cái khu vực rất là nhiều những cái dân cư sinh sống quây quần lại với nhau. Và có những cái con hẻm rộng khoảng từ 6 cho tới 7 mét. Nó đang xen vào nhau. Và hình như ngày trước thì nó sẽ có một cái giếng ở khu vực trung tâm. Ngày nay thì những cái khu phố này vẫn tồn tại giữa cái đô thị nhộn nhịp của Bắc Kinh, cũng như là nằm bên cạnh những cái di tích lịch sử. Nó tạo thành một cái nét rất là đặc trưng của thủ đô Bắc Kinh. Rồi bây giờ đi vô cái cổng này là sẽ vô được con phố Quốc Tử Giám. Lúc nãy ở trong cái hẻm thì cũng là một phần của cái khu vực phố cổ Quốc Tử Giám này luôn đó mọi người. Dọc phía bên đây là bức tường đỏ để cho mọi người có thể tha hồ chụp ảnh luôn. Nhìn đẹp lắm mọi người. Tường đỏ nè, ngói xanh nè, rồi có nắng chiếu vào nữa. Đây là khuôn viên bên trong của Quốc Tử Giám tại Bắc Kinh mọi người ha. Quốc Tử Giám thì có bao gồm hai cái khu vực. Một khu vực là đền thờ của Khổng Tử và một cái khu vực là bảo tàng Đại học Hoàng gia. Đây là khu vực
chứa những cái văn bia nha mọi người. Văn bia ở quốc tử giám của Trung Quốc nó to như thế này đây. Nó cũng được khắc trên con rùa ha. Đầu rùa ở đây thì rất là giống đầu của một con lân hay là một con rồng. Trên lưng của con rùa thì sẽ là một tấm văn bia rất là to luôn. Và ở những cái tấm văn bia này thì đều có chạm khắc hình rồng chạy dọc theo. Và ở trên cùng mình chưa nhìn ra là con gì, giống như là rồng đang cuộn vào nhau ở trên đó vậy đó. Và tấm bia mà chúng ta đang chiêm ngưỡng thì do Hoàng đế Khang Hy viết đề và người ta khắc lên để tôn vinh cái công đức của Khổng Tử. Đây là những cái tòa tháp chứa những cái văn bia ở bên trong đó nè mọi người. Có một hàng các cái tòa tháp như vậy luôn nha, chứa rất là nhiều văn bia. Và mỗi văn bia thì có một cái lịch sử khác nhau. Những khoảnh khắc quá là đẹp và những giờ cuối cùng ở Bắc Kinh. Bây giờ thì mình đang đi vào một cái khu vực phố cổ khác tên là Ngũ Đạo Doanh. Mọi người cũng có thể search là Ngũ Đạo Doanh Hồ Đồng ha, thì nó sẽ ra cái khu này. Cái khu phố Ngũ Đạo Doanh này thì nó gồm hai dãy nhà san sát với nhau luôn. Rất là nhộn nhịp các cửa hàng mua bán đồ. Khu này vui quá, mình mà biết sớm hơn là mình đi qua bên đây trước rồi. Lần sau mà quay lại Bắc Kinh chắc chắn là mình sẽ dành thời gian để đi lại khu này. Chật chội, đông đúc và rất là nhộn nhịp. Phía cuối của cái phố cổ thì cũng là chùa Tây Tạng ở phía bên kia luôn mọi người ơi. Chào tạm biệt Bắc Kinh. Mình sẽ gặp lại Bắc Kinh trong một ngày gần nhất. Hy vọng là vào mùa đông này có một cái dịp nào đó may mắn mình sẽ quay lại. Còn nếu như không thì mình sẽ quay lại vào năm sau. Lưu luyến một chút mùa thu cuối cùng ở phía bên kia đường, trong khu vực chùa Tây Tạng. Quá là đẹp. Cảm ơn các bạn đã chọn xem nội dung trên kênh của mình. Đừng quên nhấn like, share và subscribe cho kênh YouTube cũng như follow Instagram của mình để cập nhật nhanh nhất những hành trình du lịch sắp tới nha.